Bây giờ là 2:10 theo giờ tại Đức và là 8:10 theo giờ Việt Nam, giờ tối. Tất nhiên là cái việc mà lớp học triển khai được sớm hay không thì nó phụ thuộc vào tất cả mọi người. Mọi người cứ vào được sớm, lớp học triển khai 7:30 được, không sao. Cái việc là trường trường xây dựng một cái chương trình lịch học 8 giờ tối theo giờ Việt Nam là thực sự là đã là tính toán hết tất cả những cái yếu tố thuận lợi cho bà con mình. Mà người đi làm về ăn uống xong rồi, nhiều khi có người còn ngủ được một giấc ngủ rồi. Đó thì là mong rằng mọi người vào lớp sớm để lớp học không bị kéo dài thêm 5 phút 10 phút, cái giờ triển khai. Thì để trước khi đi vào cái lớp học, cũng như là trường vừa nghe thấy mọi người chia sẻ về về cái vấn đề là quảng cáo, và cũng quan sát và thấy rất là nhiều bạn mới thắc mắc những cái biểu hiện xung đột. Thì về cái vấn đề của xung đột mà khi học ấy, thì là gì ạ, trong các lớp nghiên cứu ngày xưa trường nói rất nhiều, và các bạn admin cũng chia sẻ rất nhiều. Nó phải có xung đột, nó phải có xung đột, và các biểu hiện nó khác nhau, nó tùy thuộc vào ờ, trong mỗi một người đang bị dư thừa những độc tố gì trong linh hồn, độc tố trong cơ thể. Nó phụ thuộc vào những cái số lượng và chất lượng của hạt hạt năng lượng trong trong linh hồn khác nhau. Thì khi gặp những bài học khác nhau, nó sẽ kích thích, nó gọi là lấy độc để kích bỏ độc ra. Cái điều lấy độc để kích độc không phải là tri thức là độc tố, mà là gì? Tri thức là giá trị mang sóng điện dương siêu mạnh. Chỉ có sóng điện dương siêu mạnh mới loại bỏ độc tố được trong linh hồn. Nó cũng giống như ạ, mọi người quan sát cái quá trình tôi luyện thép ấy, muốn loại bỏ được những tạp chất trong thép để tôi luyện thép đạt đến độ nguyên chất và gia tăng độ cứng, thì cần phải nhiệt. Quặng sắt cần phải được nung chảy trong nhiệt nhiệt nóng của lửa, kết hợp với các chất phụ gia để tạo thành các phản ứng và loại bỏ các độc tố, loại bỏ các tạp chất. Thì thép được tôi luyện, được sản xuất thành các dụng cụ như là dao, như là những cái dụng cụ trong trong sinh hoạt, nó mới đảm bảo độ bền. Thì linh hồn mình cũng vậy thôi ạ. Bây giờ muốn loại bỏ độc tố trong linh hồn thì cần phải có nhiệt và các chất phụ gia, giống như trong tôi luyện thép. Thì tri thức hay chân lý nó đảm bảo được điều đó, nó tạo ra sóng nhiệt, nó có những giá trị thông tin giống như cái chất phụ gia trong tôi luyện thép, để nó đào thải loại bỏ độc tố trong linh hồn. Khi người học mà trong trong cấu trúc linh hồn có nhiều độc tố, thì quá trình đào thải nó phụ thuộc vào các giá trị độc tố đó, nó tạo các vấn đề biểu hiện khác nhau. Con người thì nổi mề đay mẩn như người bị ngứa ghẻ, có người đau đầu, mệt mỏi, đau buốt xương khớp. Người đang mất ngủ thì có thể gì ạ, lại có dấu hiệu mất ngủ hơn, vì linh hồn nó thổn thức, vì linh hồn nó gì ạ, à, nó nạp một cái lượng thông tin và nó đang phải gì ạ, phải phải phản ứng với các thông tin tiêu cực trong quá khứ. Có những người rối loạn lo âu, có thể sau khi học trí thức đã cân bằng một chút rồi, nhưng khi gặp những video trực tiếp thì cái sóng thông tin nó quá siêu mạnh, nó làm cho gì ạ, những cái xung đột nó lại tái hiện, mà nó phải tái hiện, nó phải xung đột dữ dội thì mới khỏi được. Do đó mọi người đừng đừng thắc mắc cái đó nữa, bởi vì đã rất là nhiều buổi đã nói rồi về những biểu hiện xung đột. Đó, về những cái biểu hiện xung đột. Còn để muốn nhanh khỏi được ấy, thì mọi người phải khẳng định là gì, và xác định luôn ạ, nếu muốn khỏi thì phải là người tốt.
phải là người tốt thôi, phải nghĩ và thực hành những việc tốt, đừng có lười. Bởi vì nhiều bạn tâm bệnh là lười lắm, vận động còn không vận động, tập thể dục còn không dám tập, với cái lý do là khó thở, xong rồi là mệt mỏi. Thế tại sao xã hội người ta không ai mệt? Tại sao bao nhiêu người người ta không mệt mỏi, người ta bệnh tật và người ta vẫn làm được bao nhiêu việc, mà mình gì ạ, ỷ lại cái việc đó. Phải thực hành, mệt quá thì đứng dậy đi bộ một bước xong lại nằm tiếp, hôm sau được hai bước. Phải nỗ lực thì mới thay đổi được, bởi vì một cái ý chí, nghị lực không có thì không phải cứu được. Tri thức hai chân lý chứa đựng sóng điện, và sóng điện dương siêu mạnh, và nó chỉ dẫn một con đường duy nhất để để vượt qua tất cả những bệnh tật kiếp nạn và đạt được thành tựu trên cái hành trình tu hành. Bây giờ những người bệnh mà không cố gắng thì không ai có thể cố gắng hộ được, bởi vì không ai nghĩ hộ được, và cũng không ai làm hộ được. Đó, do đó các bạn là phải cố gắng. Bởi vì cái lớp học này là lớp học gì ạ, mình hiểu theo một cái góc độ khác là chữa lành bằng cách làm người tốt. Làm người tốt không phải là gì ạ, à, tôi giúp người mới là người tốt, trong khi tôi không thở được thì tôi cứ cứ kệ. Mình giúp mình đứng dậy, đi lại, nói ít thôi. Những ai mà nói nhiều, cảm giảm nhiều ấy, than vãn nhiều thì nói ít thôi, đấy là điều rất tốt đối với linh hồn rồi. Như thế là làm điều tốt cho linh hồn của mình rồi, chứ chưa cần phải làm điều tốt cho ai. Đứng dậy đi nhiều, nói ít lại, thì đấy là làm điều tốt cho mình thôi. Thì cái việc mà à, nạp thông tin từ tri thức nó sẽ hiệu quả, nó kỳ diệu. Bởi vì những rất là nhiều bạn tâm bệnh à, là mình có thể hiểu là gì, trong tâm trí của các bạn nó bị thối rồi, thối chí, không có cái ý chí, không có những nghị lực, chỉ thích đổ lỗi, chỉ thích là lý do thôi, đưa ra bất kỳ cái lý do gì để đổ lỗi cho cái việc là thiếu nghị lực, thiếu cái ý chí, trong khi bao nhiêu người, rất rất nhiều người người ta khỏi được. Nhiều cô bác lớn tuổi cũng khỏi cả ung thư, bệnh lý hiểm nghèo, mất ngủ nhiều chục năm người ta khỏi được. Trong khi giới trẻ bây giờ thì thối chí quá, không có một cái chút nghị lực nào. Các bạn admin luôn tổ chức những cái buổi hỗ trợ mọi người trong trong tuần, ngoài những hai buổi học chính thức là thứ tư và thứ bảy, thì mọi người cố gắng đấy ạ. Trường cũng chỉ cố gắng hết sức là nâng cấp tri thức và chuyển hóa thành những cái phương pháp để giúp mọi người thôi, chứ còn mọi người phải tự cứu mình bằng cách là gì ạ, học nghiêm túc, xong rồi thực hành vào cuộc sống, thế là tự cứu mình. Còn cái vấn đề về xem mà không quảng cáo ấy, thì thực sự ngày xưa trường cũng đã thử nghiệm một cái phương án là gì, là khi đăng tải các video lên kênh YouTube, tắt hết tất cả các tính năng quảng cáo, để với hy vọng là gì, mọi người xem nó không dính một cái quảng cáo nào. Nhưng thật tiếc là gì ạ, vì cái kênh nó đã đạt được cái số lượng nó cho phép gắn các quảng cáo vào, thế nên là gì, dù mình tắt tính năng cài đặt quảng cáo của các nhà quảng cáo trên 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 cái hệ thống của kênh YouTube ấy, thì nó vẫn cứ gài quảng cáo vào, mà nó còn gài một cách là vô tội vạ vào. Do đó là trường lại phải bật lại cái chế độ quảng cáo, thì nó mới phân bổ số lượng ít quảng cáo cho vào một video.
Đó, còn làm thế nào để không có quảng cáo thì thực ra là ở đấy cũng nghe thấy nhiều anh chị em chia sẻ, nó có nhiều cách mọi người tham khảo. Cũng có các anh chị bảo là à, xem các video mà có quảng cáo thì cố gắng kiên trì chờ đợi nó chạy vài giây tắt đi, nó có cái nút nó bỏ qua thì bấm bỏ qua. Có thể là người Việt Nam mình là không thích quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội, nhưng mà đối với những nước phương Tây nó rất, tôi coi trọng một, và nó cảm ơn cái người tạo ra những cái chương trình, tạo ra những cái sản phẩm trên video. Thì đó là một cái mà chúng ta chưa quen cái điều đó. Thì mọi người cố gắng là tắt cái quảng cáo đi, hoặc là xem các trình duyệt khác như là Cocop gì đó, hay là những cái trình duyệt nào đó. Nhưng mà hết sức lưu ý khi tải những cái trình duyệt lại trên điện thoại về, để tránh những trường hợp là nó có những cái chương trình nó cài mã độc, nó gì ạ, nó hack tài khoản. Cái đó là lưu ý, bà con nhà mình lưu ý cái đó. Đó. Quảng cáo không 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 phải là vấn đề gì. Đó, trừ khi là mọi người mà để đi ngủ ấy, để bật đi ngủ cho cái việc mà giúp chữa lành ngủ, mất ngủ, giúp chữa lành khi mình đang ngủ, thì mọi người có thể tải cái chuỗi video từ từ sách, bộ sách Nanas Nanada, 80 mấy video đấy, thì nó rất là nhẹ nhàng, và nó sẽ chuyển tất cả đầy đủ cái thông tin vào trong linh hồn. Thì mọi người có thể áp dụng cái đó vào trong cái chữa lành mất ngủ. Hoặc là à, khi đi ngủ kể cả không không bị bệnh gì thì mình cứ nên bật nhỏ nhỏ thôi. Thì khi bật nhỏ nhỏ, mọi người sẽ đón nhận được rất nhiều cái giá trị mà mọi người không tưởng tượng được. Linh hồn sẽ chìm vào các trường thông tin từ các video. Mình nói theo tâm lý học là gì ạ, là tiềm thức đang được cài đặt lại bằng thông tin thông qua quá trình mình nạp được khi ngủ. Linh hồn mình nạp, linh hồn của mình nó nạp thông tin đó. Thì mọi người nên áp dụng. Và một cái kỳ diệu nữa là gì, là nơi tại ngôi nhà, mảnh đất mà mọi người đang đang sinh sống ấy, là mình cứ bật các video bài giảng này thường xuyên, nó sẽ là sóng thông tin, nó tỏa ra khu vực đó. Và khu vực đất đó có những linh hồn muông thú, linh hồn con người mắc kẹt, đều được siêu thoát sau một thời gian họ thẩm thấu được thông tin. Và cái năng lượng ở nơi ở đó nó thay đổi hoàn toàn, nó hoàn toàn thay đổi. Đời sống con người sẽ khỏe mạnh hơn, sẽ khỏe mạnh hơn rất là nhiều. Đó là cái gì ạ, là cái mình bật các video bài giảng còn cải tạo được môi trường sống bên ngoài gì ạ, bên ngoài bản thể con người chúng ta, tại ngôi nhà đó, mảnh đất đó. Và đặc biệt là gì ạ, các bạn đừng có nghĩ là gì, à, tôi đọc tri thức xong, tôi học tri thức xong, tôi cảm thấy nó bí bách hơn, thấy đau khổ hơn. Trên đã từng nói trong một buổi Zoom rồi, nếu ai vào học tri thức xong nhé, nghe tri thức xong thấy bí bách hơn, thấy đau khổ hơn, thấy vào đời khổ hơn, thì cái đó là không đúng. Bởi vì sao? Vì tri thức phân tích và chỉ ra cái con đường phân rã hoại diệt, những hành vi, những suy nghĩ, những tư tưởng độc hại của con người, và chỉ ra con đường phát triển bền vững, những suy nghĩ, những tư tưởng hành động tích cực, giúp người giúp đời. Đó là thay đổi nhân quả từ tiêu cực thành tích cực. Thì nếu một ai đó mà bảo là áp lực, đau khổ, mệt mỏi hơn khi nghe, chán nản hơn khi nghe, thì phải hiểu là linh hồn bên trong có một cái thói quen, có một cái thói quen trong nhiều kiếp rồi, có một cái đời sống, một cái thói quen, nó gọi là gì ạ, không có được sự chuẩn mực đạo đức trong đó. Nó chứa được những cái suy nghĩ tiêu cực về bản thân, về người khác. Nó có chứa được những cái hành động gì ạ, những lời nói, những quan điểm gây tổn hại đến mọi người.
Nó thể hiện được cái bản chất là gì? Không làm mà muốn được mọi thứ, không làm mà muốn được đấy, xong rồi gây tổn hại đến mọi người, như trộm cắp, giết người, cướp của, đầm thuê chém mướn, bài bạc rượu chè, đàn đúm gai gú rồi, rồi ma túy các kiểu nữa, hại người rồi, hách dịch rồi, chửi rủa người khác quen rồi, thì nó đã sống trong một cái trường thông tin gì ạ, nó lưu giữ thành gì ạ, thành một phần của linh hồn rồi, quen thói, thói hư tật xấu rồi. Bây giờ gặp một cái lượng thông tin mà gì, soi thấu cái sự thật đó và chỉ cho cái con đường để cải tạo, và cái con đường để gì ạ, để phát triển linh hồn trưởng thành, thanh lọc và độc tố, vì thói quen rồi, vì cái bản chất của sự tiêu cực độc ác nó đã tồn tại trong linh hồn nhiều kiếp người rồi. Thế nên khi gặp một cái tri thức chỉ ra con đường để mà thay đổi, chỉ ra những cái thói hư tật xấu, thì cái linh hồn nó vẫn chưa dám nhìn vào cái sự thật, hoặc nó xấu hổ, nó xấu hổ giống như nhiều người nhé, tốt thì cứ khoe khoe ra, có xấu thì cứ che đậy bằng được, sợ người khác biết. Chính vì thế mà tiếp tục làm điều xấu, làm điều sai trái. Đó là cái lý do mà tại sao bảo học tri thức bà lại gì mà kêu bí bách hơn, đau khổ hơn. Tri thức chỉ dẫn con đường trở thành người tốt, bí bách cái gì, đau khổ cái gì. Mọi người xem từ buổi 1 đến buổi 4 vừa rồi, và có những cái buổi mà trường nói gì ạ, trong cái buổi về cội nguồn buổi 2, trường nói là gì, môi trường trái đất này được tạo ra là gì, với một cái bản chất thống khổ, thống khổ, thống khổ, và muốn mà không được thỏa mãn. Thì trong nhiều đời nhiều kiếp, muốn không được thỏa mãn dẫn đến chuyển hóa thành những hành động tiêu cực hại người để chiếm hữu, để thỏa mãn một phần nào đó. Thì đó là gì, là những cái suy nghĩ và hành động tiêu cực gây hại người rồi. Thì bây giờ muốn khỏi thì phải thay đổi, phải thay đổi. Nếu không muốn khỏi thì cứ việc than vãn, kêu ca. Chỉ có tự thay đổi từ ý nghĩ cho đến hành động để trở thành người tốt. Tốt với chính mình đã. Tốt với chính mình chính là để phải biết chăm sóc bản thân mình, đừng có ỷ lại người khác, đừng có kêu ca than vãn cha mẹ hay là vợ chồng nữa, mà phải biết quan tâm bản thân mình. Thì biết chăm sóc mình thì mới là người tốt rồi, bởi vì chăm sóc mình thì mới có sức khỏe, có trí tuệ, có sức khỏe, có trí tuệ, sẽ phát triển được cuộc sống bản thân mình, mà không phải gì vật vờ như trước, và mới giúp người được. Thì đó là cái điều mà trường phải nhấn mạnh lại, phải nhấn mạnh lại, bởi vì rất rất nhiều các cô gái anh chị mọi người cũng từng khó thở, cũng từng hụt hơi, huyết áp lên huyết áp xuống, mệt mỏi khi học tri thức. Nhưng cái sự nghị lực, kiên trì, quyết tâm, thế là gì ạ, là thành quả được gặt hái thôi, quả ngọt được được đến thôi, khỏi bệnh, có gì ạ, có được cái hạnh phúc trong cuộc sống này, cảm thấy nó yêu đời hơn, và lao động sản xuất nhiệt huyết trở lại. Thì đó là cái mà diện mọi người phải phải xác xác định như vậy. Còn không có là không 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 tiếp nhận, không lắng nghe, không thay đổi, thì không ai giúp được,
không ai giúp được, đó là sự thật. Và trong cái buổi học hôm nay thì trường cũng chưa biết là nói cái gì, mới chỉ là gì đến đến sát sát giờ thì trường mới tìm mấy cái đạo cụ nó có những cái bức tranh để cố gắng là sẽ truyền tải tiếp những cái góc nhìn, những những khía cạnh trong trí thức để mọi người hiểu rõ hơn. Sau khi đã hiểu về cái bám chấp đầu tiên rồi, cái cội nguồn rồi, ta là ai, ta đến từ đâu, sứ mệnh làm gì, rồi về cái trí tuệ, đó, trí tuệ vô minh, trí tuệ giác ngộ. Và hôm nay có lẽ là trường sẽ phân tích cho mọi người cái sự hình thành của tuệ linh, đó. Và trường sẽ đi vào bốn hình tướng đạo. Cái chương trình của cái lớp học này nó sẽ khác với các chương trình trước, do đó là trường sẽ có những cái điều chỉnh nó cho nó khác, để mọi người nhanh chóng hiểu được tất cả gốc rễ của của linh hồn bên trong, nó gắn liền với bốn hình tướng đạo. Và từ đó mọi người sẽ thực tế hơn và thực tế một cách triệt để trong cái việc loại bỏ từng cái suy nghĩ, từng cái hành động tiêu cực trong cuộc sống, và không ngừng nghỉ cái việc xây dựng từng ý nghĩ và hành động tích cực trong cuộc sống. Điều đó là điều thiết thực. Còn những cái lý luận nó mang tính triết học, nó mang tính hàn lâm, như về sự giác ngộ, sự đối mặt với khổ đau này, nhìn nhận vào bản thể tâm để thấy được tâm vô minh và tâm thánh thiện này là chân tâm ấy, thì nó triết học quá. Nó sẽ là sự thật khi mà nhiều người nghe nghe thấy nó hay thôi, nó êm tai thôi, chứ bảo để hiểu lại là vấn đề khác. Do đó trường sẽ phải thiết thực hóa vào trong từng kịch bản trong đời sống, để mọi người nhanh chóng loại một độc tố trong bản thân của mình, và từng bước xây dựng các kịch bản trong đời sống trở nên tốt hơn. Và như thế thì mọi người sẽ có một cái niềm tin tuyệt đối và cái ý chí tuyệt đối để tập trung vào bốn hình tượng đạo. Mọi người sẽ không bị mê hoặc bởi bất kỳ một quan điểm triết học nào, tôn giáo nào, tâm linh nào mà khiến mọi người phá vỡ đi bốn hình tướng của đạo. Bởi vì trong cái đại hội đại hội thống nhất con đường tu hành của các tự linh trước khi hóa thân làm người, thì ngài đã có nói tất cả các tự linh phải hóa thân làm người và sống trong bốn hình tướng của đạo, sống trong bốn hình tướng của đạo. Thì nếu chỉ nói như vậy thì mọi người sẽ thấy nó cực kỳ là mơ hồ và khó để tin. Trong khi tôi chỉ cần thiền định tôi có thể thành đạo Phật được, đắc Phật được, tôi có thể niệm Phật để đắc Phật dễ dàng như vậy. Tội gì mà phải bốn hình tướng đạo, tội gì mà phải khổ thế, tội gì mà phải mệt mỏi thế. Đó, đó là là lý luận. Nếu chỉ nói thôi, chỉ nói là tất cả các tội linh phải hóa thân làm người trong nhiều kiếp và sống trong bốn hình tướng đạo, thì mọi người sẽ không bao giờ tin cái câu nói đó. Kể cả thượng đế là thiên chúa thì mọi người cũng không quan tâm, không tin. Nhưng mà khi mổ xẻ về cấu trúc của linh hồn, sự sinh ra của linh hồn và sự hoại diệt của linh hồn, nó là cái sự tham chiếu tuyệt vời với tri thức quả hạt, thì nó sẽ khiến cho mọi người sẽ phải trau chuốt từng kịch bản sống trong đời sống này. Sẽ phải giống như các cụ ngày xưa nói là trước khi nói mình phải uốn ba tấc lưỡi, phải suy nghĩ trước khi nói.
Bởi vì nó có cái tham chiếu để mình biết được gì hậu quả nó xảy ra là cái gì nếu mình không kiểm soát suy nghĩ và hành động. Thì cái giá trị của cái tri thức hạt nó nằm ở cái điều đó, nó giúp cho chúng ta có một cái khuôn mẫu, một cái tham chiếu để chúng ta tôi luyện, rèn luyện cái đạo đức, cái phẩm chất và trí tuệ của chúng ta. Còn mọi quan điểm triết học, mọi câu nói, mọi lời nói dù có thể là được trích dẫn rằng thượng đế nói, Phật nói, ngài nói, thì cũng chỉ là lời nói thôi. Chúng ta cần tham chiếu để chúng ta nhìn được cái tính logic của nó, cái sự hợp lý của nó. Và khi chúng ta thấy được cái tính logic hợp lý rồi, chúng ta sẽ gì ung dung tự tại trong một thế giới không gì ngoài khổ đau. Chúng ta sẽ không còn ham muốn trong sự bất chấp nữa. Chúng ta sẽ biết điểm dừng, chúng ta sẽ biết nghĩ đến mọi người hơn, biết nghĩ cho tất cả. Chỉ cần mỗi một người trên thế giới này hiểu và thực hành, thế giới nó hoàn toàn khác, hoàn toàn khác, hoàn toàn khác luôn. Và khi trường bắt tay một cái con đường lan tỏa, trước đó là con đường để lấy lại được cái trí tuệ, thì nhiều người cũng không tin vào cái điều đó. Họ cho rằng là viển vông, họ cho rằng là gì, hoang tưởng. Họ không tin là gì, là cái con đường này nó thành công. Và kết quả là gì ở Việt Nam nó tạo thành được một tiếng vang lớn, có thể nó chưa to, chưa hoành tráng, nhưng trường phải kiểm soát lại, phải kiểm soát tất cả những thành tựu của Việt Nam, phải kiểm soát lại. Nhưng nó cũng là gì thành công vĩ đại rồi, nó chứng minh tri thức rồi. Tất cả mọi người không, trong sự không phân biệt tôn giáo, đều tiếp nhận, đều lắng nghe, đều áp dụng vào cuộc sống. Tất nhiên là sẽ còn rất là nhiều khó khăn chướng ngại trên cái hành trình mà phát triển bản thân. Và mọi người nhìn vào cái bức tranh này, đây là hạt năng lượng nhỏ nhất, và đây nó là một cái phôi năng lượng âm dương. Cái bức tranh này nó mô tả cái gì sự liên kết của hai hạt năng lượng âm dương nhỏ nhất để tạo thành một phôi năng lượng âm dương. Tất nhiên mọi người chưa nhìn thấy sợi mã sóng trí tuệ trong này, bởi vì nếu mà đi vào sợi mã sóng trí tuệ thì nó lại gì nó lại đang xâm nhập vào một cảnh giới của tri thức khác rồi, ở mức độ chuyên sâu và độ phức tạp cao. Thế nên là trường chưa muốn triển khai những cái buổi liên quan đến cái điều đó. Các buổi trước thì là cấu trúc cơ thể người, cấu trúc linh hồn. Thì bây giờ là chúng ta sẽ khám phá cái quá trình linh hồn của chúng ta được sinh ra như thế nào. Còn linh hồn của thực đế, tức là thượng đế, hay còn gọi là vị tuệ linh đầu tiên, hay còn gọi là Thiên Chúa, hay còn gọi là à, tuệ linh của Phật tổ, tức là ngài, chúng ta gọi là gì, hiểu là một, cách gọi là Phật tổ, Thiên Chúa, thượng đế, đấng sáng tạo, thì đều là một vị tuệ linh đầu tiên. Và ngài đấy được hình thành theo một cái diễn biến vô cùng đặc biệt, vô cùng đặc biệt. Thế nên là trường sẽ để dành một cái buổi liên quan đến tri thức của hạt, chuyên sâu của hạt trường sẽ nói. Còn bây giờ chúng ta cần khám phá là linh hồn của chúng ta đã hình thành như thế nào đó.
xong rồi chúng ta sẽ phải gắn liền linh hồn của chúng ta với cái kế hoạch tu hành, hành trình tu hành ở thế giới loài người. Tại sao lại phải có bốn hình tướng đạo? Tại sao phải có bốn hình tướng đạo? Thì điều đó sẽ giúp chúng ta à, nhìn nhận được về bản chất của chúng ta sớm hơn, của mọi người sớm hơn, thay vì cái việc chúng ta đi vào những lý thuyết mang tính triết học và gì ạ, mang tính hàn lâm, thì chúng ta sẽ đi vào thực tế. À, đây là một hạt dương, hạt năng lượng dương. Cái hạt dương màu ở đây thì nó sẽ có các màu khác nhau. Hạt âm cũng thế. Các màu sắc bản chất là gì ạ? Là cái trạng thái năng lượng. Nó có màu như thế nào nó phụ thuộc vào cái sợi mã sóng trí tuệ bên trong. Cái sợi mã sóng trí tuệ ở bên trong nó lại phụ thuộc vào gì ạ? Các giá trị thông tin nó lưu giữ trong đó, thì nó tạo ra thì các trạng thái màu của hạt khác nhau. Cái đó là ở cái phần chuyên sâu rồi. Còn bây giờ chúng ta cứ hình dung một cách đơn giản thôi. Hạt dương có màu vàng, có nhóm màu vàng này, có nhóm màu đỏ lửa này, có nhóm màu xanh lá này, có nhóm màu trắng ngà. Đó, nó có mấy nhóm chính thế thôi. Sức mạnh của sóng điện thì nó phụ thuộc vào các giá trị thông tin ở trong sợi, trong cái sợi dây bên trong. Và nhóm hạt âm thì nó cũng có các nhóm như là gì ạ? Trắng xám, trắng xám, à, màu xám, màu đen và đỏ máu. Đó, nó có các nhóm chính, thì chúng ta chỉ cần biết thế đã. Và khi hai hạt năng lượng âm và dương nó liên kết lại với nhau, nó sẽ tạo thành một phôi âm dương. Và cái phôi âm dương này nó sẽ xuất hiện một cái màng bọc bên ngoài. Màng bọc đó nó sẽ bảo vệ cái phôi âm dương này. Nó giống như là gì, như trứng và tinh trùng khi kết hợp lại nó sẽ có một cái phôi thai nhi, và nó có một cái màng bên ngoài nhau thai bảo vệ. Thì phôi âm dương để hình thành ra tuệ linh, ra vạn vật, nó y hệt như việc mà gì hình thành phôi thai của con người, nó giống nhau cả. Đó, thì mọi người cứ hình dung như vậy đã. Hạt âm hạt dương nó tạo thành một phôi âm dương, và từ đây nó sẽ tạo thành sự phát triển kỳ diệu của vũ trụ, sự phát triển kỳ diệu của vũ trụ. Thì khi mà thượng đế, hay còn gọi là vị tự linh đầu tiên, ngài xây dựng được cái hành tinh trung tâm ấy, xây dựng được hành tinh trung tâm bởi cái quá trình ngài tạo ra các khu vực lưu giữ các nhóm hạt khác nhau. Đó, kết hợp với cái quá trình ngài cung cấp nhiệt ấm, hay còn gọi là nhiệt, từ phía ngoài của tinh cầu năng lượng sau cái vụ nổ lớn. Đó là cái nhiệt của năng lượng hoại diệt đã bị kích nổ, và cái nguồn nhiệt đó nó giúp cho ngài xây dựng được hành tinh trung tâm, gọi là thiên đường, hay gọi là Tây phương cực lạc. Và nguồn nhiệt đó nó là gì? Là cơ sở để hình thành các tự linh em bé. Và nó là gì? Là sự sống còn để tất cả các tự linh tồn tại và phát triển, vạn vật tồn tại và phát triển. Đó là về loại nhiệt của năng lượng hoại diệt khi loại hạt đó bị kích nổ, bị kích nổ. Thì khi ngài tạo ra được cái hành tinh trung tâm, cái cách ngài tạo ra như thế nào là trường sẽ có một cái bài riêng. Khi ngài tạo ra được hành tinh trung tâm rồi, thì khi đó là ngài ngài phân loại các nhóm hạt năng lượng. Bởi vì trường đã từng nói là gì ạ? Trong vũ trụ nó có ba loại hạt, ba nhóm hạt.
Một là loại hạt giản đơn thì nó cấu tạo thành vật chất rắn lỏng khí, đó là chúng ta có thể nhìn thấy cây cối, đất đá, thân tướng con người, muông thú, các hành tinh, mặt trời, trái đất. Đó là vật chất giản đơn. Nó cũng là từ cái hạt nhỏ nhất này, nó liên kết lại với nhau để nó tạo thành các cấu trúc, và giữa các cấu trúc phôi trưởng thành liên kết với nhau nó tạo thành các gì ạ? Nguyên tử, phân tử. Nhưng nó chỉ khác là gì ạ? Là do các nhịp sóng rung động ở trong hạt nó khác nhau, và các giá trị thông tin lưu giữ trong hạt khác nhau. Thì đối với loại hạt giản đơn, các nhịp sóng rung động trong hạt nó ít nhịp và nó rung động chậm. Kết hợp là gì? Giá trị thông tin ít, tức là giá trị thông tin được lưu giữ trong hạt giản đơn ít. Thì điều đó do nhịp rung động ít, giá trị thông tin phản ứng chậm, bởi vì nó ít thì nó tạo thành động lực của hạt di chuyển chậm, tốc độ rung động chậm. Do đó là khi nó liên kết tạo thành một phôi âm dương, và sau đó là hình thành bởi quá trình liên kết của các gì ạ? Các cấu trúc phôi trưởng thành với nhau để tạo thành các vật chất rắn lỏng khí mà chúng ta có thể nhìn thấy được. Tuy nhiên là khoa học vẫn chưa thể thấy được loại hạt nhỏ nhất liên quan đến vật chất giản đơn. Loại hạt thứ hai là nhóm hạt phức tạp, thì nó cũng có hình hài như hạt nhỏ nhất của loại giản đơn. Nó chỉ khác là gì? Là các giá trị thông tin lưu giữ ở trong hạt phức tạp hơn, nhịp sóng nhiều hơn, tốc độ rung động lớn mạnh hơn. Đó, nó chỉ khác thế thôi. Và nó hình thành các gì ạ? Các cấu trúc linh hồn tham trụ trong gì ạ? Trong đất đá, cây cối. Đó, và nó được Ngài sử dụng để gì ạ? Làm các hệ thống liên kết trong vũ trụ, làm thành giống như là các sợi dây liên kết giữa các hành tinh với nhau, giữa các cấu trúc vật chất giản đơn với nhau, để nó truyền phát thông tin, để nó tạo cái sự ràng buộc theo quỹ đạo. Và một loại vật chất thứ ba nữa gọi là hạt, gọi là gì ạ? Siêu vật chất. Thì nó cũng là hạt như thế này, nhưng các giá trị thông tin được lưu giữ trong sợi nó đồ sộ, nhịp sóng rung động nó nhiều. Đó, nó nhiều, rất nhiều. Do đó là nhịp sóng rất nhiều và giá trị thông tin đồ sộ nó tạo thành phản ứng, và nó khiến khiến cho gì cái sóng nó rung động siêu phức tạp, và nó làm cho gì cái hạt nó có cái khả năng di chuyển một cách kỳ diệu nhất trong vũ trụ, tốc độ di chuyển. Do đó là gì khoa học lại càng khó có thể giải mã được, thấy được, đo đạc được cái loại hạt liên quan đến linh hồn, tuệ linh. Thì nguyên tắc của hạt âm dương là gì ạ? Hạt dương và hạt âm nó có gì ạ? Nó có một cái cơ chế đặc biệt, đó là cơ chế quay tròn. Hạt dương quay tròn theo thuận chiều kim đồng hồ, thì hạt âm nó sẽ quay ngược chiều kim đồng hồ, nó sẽ quay ngược. Nó có cơ chế liên kết bởi sóng thông tin, nó có điểm thu hút và nó có điểm truyền phát thông tin. Chính vì đó khi hai hạt năng lượng âm và dương nó có sự tương đồng, nó có sự tương đồng về sóng thông tin, thì nó sẽ hợp thành một phôi âm dương. Giống như trường hợp là gì ạ? Một người nam gặp một người nữ, họ nhìn nhau, họ có cái sự rung động về cảm xúc, họ trải qua quá trình tìm hiểu, họ quyết định nên duyên vợ chồng, thì nó phải có cái sự tương đồng về sóng thông tin để tạo thành một gì ạ? Một phần dương. Đó là đối với hạt âm dương. Và hạt âm dương của loại vật chất giản đơn sẽ liên kết với nhau, loại hạt âm dương của loại vật chất phức tạp sẽ liên kết với nhau, và loại hạt âm dương của siêu phức tạp, vật chất siêu phức tạp sẽ liên kết với nhau. Thì nó không liên kết giữa giản đơn với phức tạp, hoặc siêu phức tạp với phức tạp, hoặc siêu phức tạp với giản đơn. Đó là cái gì ạ? Đó là
trường phân tích qua về các loại hạt trồng ở trong vũ trụ, thì chúng ta ở thuộc địa linh hồn của chúng ta, tựa linh của chúng ta thuộc ở cái nhóm siêu phức tạp, hạt âm dương liên kết với nhau tạo thành phôi năng lượng âm dương. Đó, khi phôi năng lượng âm dương này liên kết với nhau, nó tạo thành, nó sinh ra một cái màng bọc bên ngoài. Màng bọc này chúng ta hiểu nó là gì? Màng chân tâm hay là màng trung tính, để nó bảo vệ, bao bọc cái phôi âm dương. Đó, đó là cái điều đặc biệt khi nó liên kết lại với nhau, nó xảy ra một cái cơ chế là gì ạ? Nó không, đây gọi là cơ chế, nó xảy ra một cái hiện tượng là cái màng bọc nó được hình thành, nó bảo vệ phôi âm dương. Thì đó là điều mà gì ạ? Là linh hồn của mọi người, tuệ linh của mọi người được sinh ra từ hạt âm hạt dương tạo thành phôi âm dương. Tuy nhiên mọi người sẽ không biết được là mình sinh từ hạt gì, hạt dương màu gì không biết, hạt âm màu gì cũng không biết. Biết làm sao được ạ? Không thể biết được. Tuy nhiên ở trong trong cái cuốn cuốn 2, cuốn 3, cuốn 2 của bộ sách Nanas Nanada, trường có phân tích về, thông qua các biểu hiện trong đời sống của con người, chúng ta sẽ biết được gì ạ? Phôi âm dương của linh hồn ta là cái gì, loại hạt nào hình thành và đang ở trạng thái hạt gì, thông qua các biểu hiện trong đời sống của con người chúng ta, thì chúng ta sẽ biết được điều đó. Nhưng chúng ta phải rất tinh tế trong quan sát các biểu hiện đời sống hàng ngày của chúng ta. Chúng ta phải cực kỳ khách quan thì chúng ta mới biết được. Chứ chúng ta lại cứ đi nói xấu người, nhưng mà chúng ta lại không dám nhìn nhận là chúng ta đi nói xấu người, mà lại bảo chúng ta đi giúp người, thì chúng ta nhận diện sai. Đó, cái đó là gì ạ? Cần sự tinh tế quan sát đời sống thông qua các biểu hiện bằng một cách khách quan, thì chúng ta sẽ biết được bản chất bên trong đó là cái gì. Đó, cái này đó là cái quy luật tự nhiên đó, đó là một cái phạm trù triết học cả. Thông qua các biểu hiện theo thời gian chúng ta sẽ biết được bản chất, và khi biết được bản chất rồi thì chúng ta sẽ chắc chắn được các biểu hiện nó sẽ xảy ra. Đó là mối quan hệ biện chứng. Đó, thì có thể là gì, trong tuệ linh của chúng ta được hình thành, linh hồn của chúng ta, tuệ linh của chúng ta được hình thành, có thể là hạt dương màu vàng, có thể là vàng nhạt, có thể là đỏ lửa. Đó, có thể là gì, màu xanh lá, có thể là màu trắng, và hạt âm của chúng ta có thể là xám xám, xám đen, xám trắng, xám đậm đặc, đen nhạt nhạt, đen đen đậm đặc, đỏ máu, đỏ máu nhạt, đỏ máu đậm đậm gì đó. Nó là sự biến thiên, khi mà gì ạ, nó phụ thuộc vào các trạng thái màu sắc, nó phụ thuộc vào các giá trị thông tin bên trong, và nó liên kết lại tạo thành một phơm dương. Đó, tạo thành phơm dương. Thì ai giúp chúng ta hình thành các tuệ linh, hay là gọi là gì, các tuệ linh của chúng ta sinh ra kiểu như thế nào? Ai giúp? Ai giúp đỡ? Sinh ra như thế nào? Đó là cái điều mà gì ạ, không ai biết, không ai biết. Chỉ có tri thức hai chân lý mới tiết lộ sự thật, chia sẻ sự thật đó ra. Đó là gì ạ? Là ở trên thiên đường, à, đó là hành tinh trung tâm. Khi mà ngài tạo ra được hành tinh trung tâm rồi, bằng các chất liệu là gì, là vật chất giản đơn, thể loại tinh anh nhất, và hành tinh đó nó to lắm, nó rất là to. Mọi người sau này đi về thì thôi đi đo đạc diện tích, thì lúc đó nói với nhau là to thật. Nơi đó là gì tất cả cỏ cây, hoa đá, hoa lá, đất đá, nước, đáy hồ được, đều tỏa ra những ánh sáng hào quang. Đó là nơi mà gì kết tụ của tất cả những vật chất tinh hoa nhất trong nhóm vật chất giản đơn, nên nó thể hiện ra các ánh sáng của kim loại quý, vàng bạc, đá quý.
Thì bên cạnh cái việc ngài tạo ra một hành tinh trung tâm như vậy, đó là nó là gì ạ? Là quê hương của tuệ linh chúng ta, thì ngài mới đưa các nhóm hạt, nó có mã sóng siêu phức tạp, gọi là hạt siêu phức tạp, vào trong một cái không gian để gì ạ? Để chúng tự do, tự do tìm hiểu. Và khi chúng tự do tìm hiểu giữa các hạt âm dương với nhau, chúng cảm nhận thông qua các sóng truyền phát giữa hai hạt để thấy được cái sự tương đồng về sóng thông tin, thì chúng sẽ quyết định liên kết với nhau để tạo thành một phôi âm dương, tạo thành một phôi âm dương. Đó, thì ở đây là gì, mọi người đừng có đổ lỗi là gì tại ngài, mà tuệ linh của tôi nó lại có gì ạ? Hạt đỏ máu hay hạt âm đỏ máu, hay hạt âm màu đen. Đó, chúng ta không không được phép đổ lỗi. Ngài thì tạo ra một cái môi trường để đưa các hạt mang sóng điện siêu phức tạp nó tập kết lại một nơi, gọi là tạo môi trường, tạo sân chơi cho các hạt hạt nhỏ nhất tương tác với nhau để đưa ra quyết định liên kết hay không liên kết. Vậy chúng ta phải mang ơn chứ, phải mang ơn ngài tạo ra một môi trường để hạt dương của sự cô đơn, hạt âm của sự cô đơn, nó tìm hiểu nhau và nó gì gắn kết hạnh phúc, trở thành một phôi âm dương, trở thành một phôi âm dương. Đó, thì khi những phôi âm dương này được hình thành, những phôi âm dương được hình thành, thì ngài lại đưa các phôi âm dương này vào trong một cái hang đá quý đặc biệt, hang động đá quý đặc biệt. Trong cái hang động đá quý đó, nó to lớn, rộng lớn. Mọi người có biết đá thạch thạch anh không ạ? Những cái trụ lục giác, hay là nó có cái tinh thể thạch anh ấy, thành những cái trụ to, có thể là chúng ta sẽ phải mấy người mà ôm hết một cái trụ, nó trong suốt, nó có màu của phớt phớt khói. Đó, màu khói trong, nhìn xuyên được vào bên trong. Nó có thể là những cái trụ nhỏ chúng ta ôm vào người được, nó có thể là những cái trụ mà phải vài người mới ôm được. Thì trong đó là một cái hang tinh thể đá, bởi vì Trường thấy gì ạ, nó y hệt với đá thạch anh, nhưng mà nó tinh túy hơn, nó tinh túy hơn, nó đẳng cấp hơn, nhưng mà thấy nó giống quá, thế nên gọi, có thể gọi là gì, đá thạch anh được, bởi vì thạch anh nó có yếu tố gần giống như thế. Trong đá thạch anh nó có silic dioxide, nó giúp cân bằng được sóng điện, nó giúp cân bằng, nó chuyển hóa được năng lượng, chuyển hóa chuyển hóa được năng lượng rất rất giá trị. Và thạch anh người ta dùng trong cái chiết xuất để xử lý, tạo thành trong trong ngành điện tử, để cân bằng các xung động, chuyển hóa thành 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 từ những cái xung động cơ học thành cái tín hiệu thông tin, thành những cái sóng thông tin. Đó là điều mà à, con người chúng ta đang tận dụng được cái loại đá đặc biệt này, thạch anh. Thì trong cái hang động đó, chắc chắn mọi người nhìn thạch anh kiểu gì ở trái đất cũng không thể đẹp được bằng trong đấy, nó đẹp lắm ạ, nó đẹp lắm. Những ánh sáng nó lấp lánh, từng thớ đá bên trong nó óng ánh, đẹp lắm. Thì ngài đưa những phôi âm dương này vào trong từng viên đá, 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 từng viên đá. Và trường cũng gọi đó là gì ạ, hang động sản sinh ra những đứa bé tuệ linh, hang động sản sinh ra những đứa bé tuệ linh. Bởi vì nơi đó là nơi mà gì, có những tinh thể đá nó nằm ở dưới mặt
mặt đất, nằm ở thành vách, nằm ở trên để trên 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 cái mái trần đấy. Mình cứ có thể hiểu đó là một cái, nếu ai mà nhìn thấy một cái động Thạch Anh mà người ta cắt đôi ra ấy, thì mình nhìn thấy tất cả nó đều có cái tinh thể đá nó nhô ra nhô ra nhô ra, thì trong đó nó như vậy. Tất nhiên nó có những không gian để các tuệ đi vào, quan sát, ngắm nhìn. Thì đó là cái nơi trên thiên đường chúng ta có một cái nơi như vậy, và nơi đó là nơi ươm mầm những phôi âm dương trong một cái, trong mỗi một phôi này được được đưa vào trong một tinh thể đá. Tại sao lại đưa được cái phôi này vào trong tinh thể đá? Bởi vì tinh thể đá nó là tổ hợp của cấu trúc của vô số những cái hạt giản đơn, hạt nhỏ nhất giản đơn. Vì hạt giản đơn có cái sóng rung động chậm, mà mà đối với phôi âm dương của dạng siêu vật chất, sóng rung động nó nhanh, sóng rung động nó nhanh. Thế nên việc đưa vào nó giống như là là những cái hạt này có khả năng di chuyển qua những cái kẽ hở của cấu trúc vật chất giản đơn. Nó cũng giống như là một con người chúng ta khi được sinh ra một em bé thì linh hồn nhập vào. Thì mọi người cứ cứ hình dung một cách dễ hiểu hơn là chúng ta lấy một cái miếng bọt biển, một bọt biển khô, chúng ta thấm một ít nước vào thì nước nó tồn tại trong cái tấm bọt biển đó, vì các kẽ hở của tấm bọt biển nó rộng, và các phân tử nước nó đặc hơn, nó chặt hơn, thì nó sẽ di chuyển qua những cái kẽ hở trong cái tấm bọt biển. Thì để mọi người hình dung được cái cách linh hồn thiết nhập vào con người này, các phôi âm dương này, tuệ linh này, tại sao lại được đưa vào trong tinh thể đá? Đó là vì vậy. Và để các phôi năng lượng âm dương nó phát triển hơn, nó phát triển hơn thì gia cố ngài phải gia cố bằng nhiệt ấm của năng lượng hoại diệt được kích nổ, phải gia cố bằng nhiệt ấm của năng lượng hoại diệt được kích nổ. Vì sau khi tinh cầu năng lượng vũ trụ kích nổ, đó là vụ nổ lớn đấy, thì cái lượng nhiệt của năng lượng hoại diệt được kích nổ là rất nhiều ở phía ngoài. Do đó ngài đã dùng cái nhiệt đó để thúc đẩy quá trình xây dựng hành tinh trung tâm, xây dựng các giải thiên hà, các khối giải thiên hà và cả tuệ linh nữa. Chỉ có cái loại nhiệt đó mới giúp cho phôi năng lượng này nó sinh ra từng hạt nhỏ nhất. Đó, nó sinh ra từng hạt nhỏ nhất, từng hạt nhỏ nhất. Chỉ có năng lượng hoại diệt được kích nổ mới là là một nguồn dinh dưỡng, mới là một chất liệu để giúp cho các phôi này được trưởng thành hơn. Đó là đó là chúng ta sẽ nhìn thấy phôi trưởng thành. Đây là hạt dương hạt âm bên ngoài cái hạt dương hạt âm gốc. Trong cái hình lúc trước chúng ta nhìn thấy một hạt âm, một hạt dương đơn lẻ liên kết để tạo thành một phôi âm dương gốc. Thì trong cái hình này chúng ta sẽ nhìn thấy phôi âm dương gốc gồm hạt dương hạt âm ở giữa rồi, và bên ngoài nó có một cái thái cực dương, một thái cực âm. Đây gọi là phôi trưởng thành. Phôi trưởng thành gồm hạt âm dương gốc, gọi là phôi gốc bên trong ở giữa, và cái thái cực dương âm bên ngoài. Tại cái thái cực dương này nó lưu giữ các hạt các hạt nhỏ nhất, hạt dương nhỏ nhất. Tại thái cực âm này nó lưu giữ các hạt âm nhỏ nhất. Đây gọi là phôi trưởng thành. Thì trong cái hình này, từ phôi trưởng thành nó sẽ phát triển thành
phôi trưởng thành với cấu trúc 16 hạt mở rộng bên ngoài. Các anh chị mọi người thấy nó khó hiểu, cố gắng nghe. Thực ra nó cũng không có khó hiểu. Chúng ta đang ở thể con người mà lại khám phá, mà lại học về cấu trúc, về cái cách mà tựa linh của chúng ta được hình thành, thì có thể mọi người, nhất là nhiều các cô chú bác, là sẽ hơi khó hiểu. Nhưng mà nó đơn giản hơn vật lý, toán lý hóa ở trái đất nhiều, đơn giản hơn rất nhiều, cực kỳ đơn giản. Cho nên bảo không thể không học được cái này vẫn đơn giản. Từ hạt âm dương đơn giản, từ hạt âm dương đơn lẻ, khi nó truyền phát thông tin và nó nhận được cái tín hiệu là chúng nó có sự tương đồng, nó mới liên kết tạo thành một phôi âm dương. Phôi âm dương, thì cái phôi âm dương đó được ngài, tức là tự linh đầu tiên, ngài đưa vào các tinh thể đá trong hang động kỳ diệu đó. Thì sau một thời gian dài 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 dài, dài lắm, dài bất tận luôn, nó hình thành cái gì ạ? Phôi trưởng thành. Hình thành một phôi trưởng thành, mà phôi trưởng thành thì nó vẫn lưu giữ hạt dương gốc, hạt âm gốc. Nó có thêm một cái thái cực chứa được rất rất nhiều những cái hạt dương nhỏ phía ngoài, bên ngoài này. Và thái cực âm nó chứa được rất nhiều những hạt âm nhỏ phía ngoài này. Còn trong cái phôi âm dương gốc này, nó lưu giữ các sợi dây trí tuệ. Tức là gì? Khi nó sinh ra một hạt năng lượng, sinh ra một hạt năng lượng dương, thì trong cái hạt dương gốc nó hình thành thêm một sợi trí tuệ. Cái sợi trí tuệ nó sẽ dựa trên cái lượng nhiệt bởi quá trình sản sinh ra, bởi quá trình hấp thụ được, nó sẽ sao chép cái sợi sợi trí tuệ đó ra phía ngoài này. Và khi cái sợi đấy nó sao chép ra phía ngoài, nó sẽ chuyển hóa thành hạt có màng bọc, các hạt âm như vậy. Và cái quá trình để từ phôi gốc trở thành phôi trưởng thành, nó cần một lượng nhiệt từ việc mà gì ạ? Hạt hoại diệt được kích nổ thì nó mới xảy ra quá trình trưởng thành. Và để cung cấp nhiệt cho các phôi này, từ phôi âm dương gốc trở thành phôi trưởng thành, thì hoàn toàn là do ngài làm, hoàn toàn do vị tự linh đầu tiên. Hoàn toàn là do ngài. Thì khi đã là phôi trưởng thành như thế này, thì xét về góc độ về trí tuệ, về góc độ trí tuệ, thì nó đã là một cái sự phát triển vượt bậc. Bởi vì từ ban đầu là gì ạ? Chỉ là hạt dương, hạt âm. Do đó chúng ta có thể hiểu là nó mang hai giá trị trí tuệ, hai tệp giá trị trí tuệ âm dương. Nhưng khi nó liên kết lại với nhau, nó đã có sự phản ứng với nhau, như vậy nó gia tăng rồi, trí tuệ gia tăng gấp đôi. Và khi nó sinh ra từng hạt dương giảm nhỏ nhất ra ngoài, từng hạt âm nhỏ nhất ra ngoài, thì như vậy là gì ạ? Các giá trị thông tin mới nó được gia tăng hơn, nó được gia tăng. Và trí tuệ của phôi âm dương trưởng thành nó đã là ở một cái trình độ tuyệt vời, và nó lớn hơn rất nhiều so với thời điểm mà gì, chỉ là hạt dương, hạt âm ban đầu đó. Và như thế này, phôi trưởng thành này vẫn chưa được gọi là em bé tuệ linh, chưa chưa được gọi là em bé tuệ linh, chưa được gọi là em bé tuệ linh, mà nó vẫn phải cần một quá trình phát triển tiếp theo, một quá trình phát triển tiếp theo. Thì cái quá trình đó nó cực kỳ là rất lâu, và ngài phải cung cấp nhiệt vào trong cái hang chứa đựng các tinh thể đá
mà trong các tinh thể đá đó lại chứa đựng các phôi năng lượng âm dương hình thành các tuệ linh. Khi ngài cung cấp nhiệt vào, cái quá trình mà sản sinh ra từng hạt dương từng hạt âm nó phụ thuộc vào hạt âm dương gốc. Ví dụ hạt dương màu vàng thì nó sẽ sinh ra hạt dương màu vàng, hạt âm màu trắng xám nó sẽ sinh ra hạt âm màu trắng xám. Nếu nhiệt được cung cấp đủ, nếu nhiệt được cung cấp đủ, đối với ngài nó luôn đủ, nó luôn luôn đủ đối với ngài trong cái việc mà gì mà chăm sóc các phôi này. Dù là nó thời gian nó dài, nó rất dài rất dài rất dài, để cung cấp nhiệt, để quan tâm chăm sóc bảo vệ tất cả cái hang động tinh thể đó. Sau những gì ạ, sau những khoảnh khắc, những chuỗi thời gian ngài xây dựng vận hành từng đơn vị vật chất trong trong vũ trụ, thì nó là cái gì ạ, một cái cảm xúc đặc biệt mỗi lần khi ngài đi vào trong cái hang đó, nhìn thấy từng phôi âm dương từng ngày nó được nạp nhiệt, và nó được sản sinh ra từng hạt từng hạt từng hạt từng hạt, thì đối với ngài đó là một cái cảm xúc hạnh phúc. Nó giống như mọi người thôi, sau những ngày làm vất vả trở về nhà, nhìn những đứa nhỏ, nhìn những đứa con, đó là một niềm vui, một cảm giác hạnh phúc. Và quá trình đó tiếp diễn xảy ra cho đến khi cái gì ạ, tại cái thái cực dương nó có nhiều những hạt nhỏ nhất, nhiều cái hạt dương nhỏ nhất, nó có cùng nhóm nội dung thông tin tương đồng, thì nó sẽ liên kết để tạo thành một hạt dương tổng hợp, và nó di chuyển ra phía ngoài cái phôi trưởng thành. Thì đây gọi là gì ạ, cấu trúc của phôi đang được âm dương trưởng thành với 16 hạt bên ngoài, 16 hạt tổng hợp bên ngoài. Các hạt dương nhỏ nhất nó có cùng sóng điện, dương nhỏ nhất có sự tương đồng về thông tin, liên kết với nhau tạo thành hạt dương tổng hợp. Như vậy mỗi một hạt dương tổng hợp là sự liên kết của vài hạt nhỏ nhất. 8 hạt dương tổng hợp được hình thành. Bên cạnh đó 8 hạt âm tổng hợp cũng được hình thành. Đây là gì? Phôi trưởng thành với 16 hạt. Và khi hình thành một phôi trưởng thành với 16 hạt, đó là cái khoảnh khắc nó giống như, khoảnh khắc giống như các em bé được chào đời. Thì đối với Tuệ Linh, khi hình thành được phôi tổng hợp với 16 hạt mở rộng, đó là một khoảnh khắc mà gì ạ? Một Tuệ Linh em bé được hình thành. Trí tuệ trong phôi đó gì ạ? Nó đã tạo thành các phản ứng bên ngoài thông qua gì ạ? Các cụm hạt, các cụm hạt để tạo thành các phản ứng từ trong ra bên ngoài. Nó cũng giống như với một em bé được sinh ra, em bé đó ngọ nguậy chân tay, khóc những tiếng khóc thể hiện rằng đói hoặc cười. Thì đối với một Tuệ Linh em bé, cái khoảnh khắc này là cái khoảnh khắc được hình thành, đã là một Tuệ Linh em bé, là một Tuệ Linh em bé. Nếu trong Tuệ Linh mà là gì, hạt dương đỏ máu, hạt dương đỏ lửa, thì khi sao chép ra, sản sinh ra trong cái quá trình ở trong trong gì ạ? Trong hang hang động kỳ diệu đó, thì nó vẫn là hạt dương đỏ lửa. Nếu là hạt dương xanh lá thì nó vẫn là hạt dương xanh lá. Nếu là hạt dương thì màu trắng ngà thì nó vẫn là hạt dương trắng ngà khi nó sinh ra, và nó liên kết để tạo thành hạt dương tổng hợp. Hạt âm cũng vậy, nếu là trắng xám thì là trắng xám, nếu là gì, xám thì là xám, nếu là đen là đỏ máu thì là đỏ máu. Đó. Và gì,
Và khi đạt đến hình thành như thế này rồi, hình thành như thế này rồi, gọi là tự linh em bé rồi, thì các tự linh em bé đó, các tự linh em bé đó đã có thể đã có thể di chuyển ra khỏi tinh thể đá rồi, di chuyển ra khỏi tinh thể đá thể anh kỳ diệu đó, nhưng vẫn được bảo vệ ở trong gì, trong cái hang đó. Các cấu trúc em bé này vẫn di chuyển trong cái không gian của cái hang động kỳ diệu đó. Đó, bởi vì gì ạ, mới chỉ là 16 hạt tổng hợp, mới chỉ là 16 hạt tổng hợp, thế nên là cái khả năng phản ứng thông tin với môi trường bên ngoài xung quanh rất còn yếu, rất còn yếu. Và ở trong cái hình tiếp theo, ở đây là gì, mô tả về cấu trúc của phôi âm dương tổng hợp, phôi âm dương trưởng thành với cấu trúc hạt tổng hợp bên ngoài mở rộng. Tức là mở rộng ở đây là gì, là nó không còn giới hạn ở 16 hạt nữa, gồm 8 hạt dương và 8 hạt âm, mà nó nhiều rồi, nó nhiều rồi, nó mở rộng theo gì ạ, các hướng trên dưới trái phải trước sau xung quanh. Còn đây là gì, lên hình vẽ thì chỉ vẽ được thế này thôi ạ, không thể mô tả được như như trong hình ảnh phim 3D. Mọi người cố gắng nhìn để quan sát. Thì đối với một cái cấu trúc mà gì, mà bên ngoài phôi trưởng thành nó có nhiều hơn 16 hạt mở rộng. Đấy, nó có thể là gì, là hàng trăm hạt, hàng nghìn hạt. Đó, thì điều đó cho thấy là gì, là em bé Tuệ Linh đã có trí tuệ phát triển vượt bậc rồi. Đồng nghĩa là gì, là em bé Tuệ Linh đã lớn hơn nhiều rồi, lớn hơn nhiều rồi. Và nó lại cho thấy là gì ạ, vì các cấu trúc hạt mở rộng nên cái khả năng cái cái phản ứng thông tin giữa bên trong và bên ngoài nó kỳ diệu hơn rồi. Nó cũng giống với việc mà gì, con nhỏ của chúng ta nó đã được việc 3 4 tuổi rồi, 3 4 tuổi rồi, hoặc 4 5 tuổi rồi, thì các cháu nó có thể trò chuyện được, nó có thể trò chuyện được, nó có thể là gì, ăn uống được. Đó, thì đối với tự linh em bé nó cũng vậy, vì cái lượng thông tin mà gì ạ, trong cái quá trình sản sinh ra, nó được lưu giữ trong các sợi mã sóng trí tuệ ở phôi dương gốc, kết hợp với cái quá trình nó sinh ra các sợi tổng hợp, các hạt tổng hợp nữa, thì nó tạo thành cái chuỗi phản ứng thông tin. Và sóng thông tin từ phôi dương gốc nó chạy qua các cụm chạy qua các cụm hạt dương, nó không bị đứt quãng, nó không bị ngắt đứt. Bởi vì sao ạ, chúng được bảo vệ bởi ngài và được cung cấp nhiệt đảm bảo trong quá trình sinh ra các hạt tổng hợp và tiếp tục trưởng thành. Đó, mọi người nhìn để ý kỹ cái cấu trúc của phôi năng lực âm dương trưởng thành với cấu trúc hạt tổng hợp mở rộng. Thì mọi người đã thấy là gì, từ khi là cái phôi, từ là cái hạt âm dương được nhỏ nhất chưa liên kết với nhau, thì chúng bơ vơ, chúng đơn độc, giá trị thông tin giới hạn trong phạm vi hạt. Nhưng khi liên kết với nhau tạo thành phôi âm dương, chúng đã gắn với nhau, truyền phát thông tin với nhau, thế nên nó không còn cái sự đơn độc nữa, mà là sự liên minh phản ứng thông tin. Và khi được ngài đưa vào tinh thể đá thạch anh tại hang động kỳ diệu đó, được cung cấp nhiệt và bảo vệ từ ngài, chúng phát triển trở thành một phôi trưởng thành. Thì như vậy là gì, giá trị thông tin nó đã phát triển vượt bậc rồi, dựa trên quá trình sản sinh hạt. Và khi đã gì, hình thành các tổng hợp bên ngoài và tiếp tục mở rộng, thì điều đó cho thấy là gì, trí tuệ của Tuệ Linh càng ngày càng trưởng thành. Chúng có khả năng để phản ứng thông tin. Vì sao, vì giá trị thông tin nó được mã hóa, nó được ghi lại ở trong phôn dương gốc và hệ thống hạt tổng hợp bên ngoài. Do đó sóng thông tin nó sẽ truyền chạy khắp nơi trong cấu trúc này, và nó sẽ phản ứng, nó nhận diện, nó mã hóa thông tin, nó giải mã thông tin để nó đưa ra những hành động. Thì cái quá trình mà Tuệ Linh từ hạt âm dương
để liên kết với nhau thành phôi âm dương, rồi trở thành phôi gốc, phôi trưởng thành và mở rộng để thành em bé tự linh. Đó là một quá trình rất dài kết hợp bởi sự vận động và cung cấp nhiệt ấm do ngài, sự vận động do chúng. Vì sao lại bảo do chúng vận động? Bởi vì sao? Sóng thông tin nó tuần hoàn, nó phản ứng giữa hạt âm và hạt dương gốc ấy, nó mới tạo cho cái phôi này nó cứ thế vận động. Vận động bởi sóng thông tin nó truyền phát cho nhau, gọi là vận động sóng thông tin. Đó, ngoài ra nó còn quay tròn nữa. Thì như vậy vận động và nhiệt ấm, đó là nguồn dinh dưỡng mà ngài tạo cho, cung cấp cho, để hình thành gì? Em bé tự linh. Như vậy để hình thành một em bé tự linh, đó là quá trình là gì? Cung cấp nhiệt, nhiệt lại từ năng lượng hoại diệt kích nổ và sự vận động. Thế nên là gì? Con người chúng ta muốn phát triển trí tuệ phải vận động, phải vận động. Học hành là vận động, lắng nghe là vận động, trò chuyện là vận động, suy nghĩ là vận động. Nó là quá trình mã hóa thông tin từ việc nhìn thấy, nghe thấy, ngửi thấy, trò chuyện tương tác, phản ứng, để mã hóa thành sóng di chuyển vào trong phôi âm dương, để nó phản ứng và nó sẽ truyền lại sóng phản ứng của nó ra đến não bộ con người chúng ta, và chúng ta sẽ có được những cái nhận thức khác nhau. May thì nhận thức tốt vì hạt dương nó mạnh quá, không may thì nhận thức không đúng, nhận thức sai vì hạt dương yếu, hạt âm mạnh. Đó, phải vận động và phải có dinh dưỡng, con người mà, y hệt tự linh. Đó, y hệt tự linh. Vậy đến đây rồi thì tại sao mà các tự linh em bé lại lại phải xuống làm người? Thì buổi trước trường cũng có nói qua rồi. Tại sao các bạn ấy không cứ ở trên quê hương mà đón, mà tận hưởng những nguồn nhiệt mà ngài tạo ra, phải giúp. Và đúng bản chất chúng đang tận hưởng, bởi chúng là con nhà rời mà. Chúng ta nói vui, chúng là con ông rời, con vua đó. Một mình ông rời, ông vua, ông tạo ra hết, ông cho hết, thì chúng chỉ việc hưởng thôi, hưởng thôi. Sinh ra cũng đẳng cấp, sinh ra cũng sướng, lớn lên cũng sướng rồi. Đấy, ở hành tinh kỳ diệu đẹp nhất rồi, sướng quá. Vậy tại sao chúng lại thì lại phải làm người? Bởi vì các hành tinh trong vũ trụ, các giải thiên hà trong vũ trụ, và chính cả các tự linh muốn tồn tại, sự sống và phát triển thì cần một loại loại nhiệt. Đó là nhiệt đã được kích nổ từ hạt năng lượng hoại diệt. Bởi vì trong năng lượng hoại diệt chúng còn một phần chưa chuyển hóa, nên khi kích nổ được cái phần sóng đó, nó chuyển hóa thành một lượng nhiệt kỳ diệu. Nó sẽ cung cấp đầy đủ những các giá trị mình có thể hiểu là dinh dưỡng đi, để giúp cho gì ạ? Các cấu trúc vật chất nó xảy ra cái cơ chế sản sinh hạt. Thì khi nó xảy ra cơ chế sản sinh hạt thì mới lớn được, mới trưởng thành được. Tuệ linh cũng vậy, tuệ linh cũng vậy. Thì con người mình muốn lớn được, em bé muốn lớn được, thì nó phải đảm bảo cơ chế là gì ạ? Tế bào phân tách nhân đôi, thì phải có nhiệt ấm và dinh dưỡng. Thì em bé phải ăn uống, chứ còn nhịn vài ngày em bé chết luôn. Hay là gì ạ? Không đảm bảo nhiệt cho cơ thể con người chết luôn. Thì tự linh cũng vậy. Đó, không riêng gì tự linh mà tất cả vật chất trong vũ trụ này muốn tồn tại phát triển được thì chúng phải phân tách, liên kết với nhau. Giống như là phân tách san phải liên kết bởi các sợi dây trung tính. Và để giúp chúng tồn tại phát triển được thì phải có nhiệt cung cấp vào, nhiệt từ năng lượng hoại diệt.
và chúng phải vận động, phải vận động, đó, phải vận động. Ngài khi mà chúng trưởng thành, các tự em bé nó lớn được một vài tuổi rồi, giống như các trẻ con, em bé trẻ con người nó lớn được vài tuổi, thì ngài cũng dạy chúng. Khi chúng được phép ra khỏi hang động, ngài dẫn chúng đi khắp hành tinh trung tâm đó. Ngài dạy chúng tất cả mọi thứ mà ngài tạo ra, các câu chuyện cổ tích, không phải cổ tích mà các câu chuyện về cuộc đời của ngài. Bởi vì nó cổ tích thì nó lại không phải sự thật, mà là các câu chuyện về ngài, về quá trình ngài được hình thành như thế nào, đấu tranh sinh tồn, kích nổ năng lượng hoại diệt, cho đến trước sau vụ nổ lớn. Tất cả ngài dạy chúng hết, dạy chúng hết, và cũng dạy cả về một loại năng lượng độc hại, và cũng là năng lượng giúp cho vạn vật vũ trụ phát triển tồn tại được, đó là năng lượng hoại diệt. Nhưng mà những đứa trẻ, chúng chưa hiểu được sự đời, chúng chưa hiểu được cái sự nguy hiểm, cũng như hiểu được các giá trị mà năng lượng hoại diệt mang đến hoặc gây ra. Thế là những bài giảng của người cha nó cũng chỉ là gì, bài giảng thôi. Chúng không quá bận tâm vào điều đó, chúng vẫn mải vui chơi, xong rồi muốn và lại được thỏa mãn. Bởi vì hành tinh quê hương nó kỳ diệu quá, tất cả các dạng vật chất đều ở thể địa tinh hoa nhất được kết tụ lại. Thế nên là những đứa nhỏ nó chỉ cần dùng ý nghĩ, nó có thể biến hóa ra trước mặt chúng thì là một loại trái cây kỳ diệu nào đó, một loại nước uống nào đó, và chúng tự thưởng thức, tận hưởng cái điều đó. Đó, nó rất kỳ diệu như vậy. Tuy nhiên, khi mà những đứa trẻ được hình thành nhiều, chúng được sinh ra rất nhiều rồi, ngài dạy dỗ chúng phải biết vâng lời, biết nghe lời, không được đi ra những khu vực mà ngài cảnh báo. Tức là chúng được ngài yêu cầu ở hành tinh trung tâm, nhưng không được bị trốn đi chơi, không được trốn đi ra các khu vực khác chơi. Bởi vì khi mà chúng đã trưởng thành những đứa bé rồi, đứa bé nhỏ nhỏ, thì ngài đã xây dựng được tinh cầu vũ trụ này gần như hoàn chỉnh hết rồi, các khối giải thiên hà đầy đủ hết rồi, và ngài đã gì, đã xây dựng kiến tạo trong toàn bộ tinh cầu vũ trụ có vô số những khu vực lưu giữ năng lượng hoại diệt. Bởi vì đó là một giải pháp ngài phải tạo ra để có nguồn cung kịp thời trong quá trình tồn tại phát triển những khối giải thiên hà gần đó. Bởi vì sẽ có một cái bài chúng phân tích về điều đó. Nó giống như là gì ạ, trái đất, trên đất liền phải cần có nhiều hồ nước ngọt để cung cấp sự sống cho cây trồng, hệ thống thảm thực vật, cho con người. Nó phải có nhiều hồ nước, đó, nó phải có nhiều hồ nước. Thì vũ trụ cũng được ngài, trong quá trình xây dựng, ngài tạo ra những cái khu vực để đưa được loại hạt năng lượng hoại diệt vào. Chính vì đó là gì, ngài cũng dạy cho những đứa trẻ là gì, không được đi chơi ra khỏi hành tinh trung tâm, bởi vì bên ngoài những khu vực năng lượng hoại diệt rất nguy hiểm, rất nguy hiểm. Và rồi khi chúng lớn dần bởi bởi vì sự cung cấp nhiệt từ ngài, nhưng cái quá trình lớn đó cực kỳ chậm, cực kỳ chậm luôn, rất chậm, rất chậm. Điều đó có nghĩa là gì, sự sinh ra, lớn lên, trưởng thành của chúng phụ thuộc vào ngài, trong khi gì ạ, nhiệt từ các vụ nổ năng lượng hoại diệt thì cạn kiệt trong quá trình xây dựng phát triển vũ trụ. Và đặc biệt là gì, chúng không và chưa từng được kích nổ năng lượng hoại diệt
Điều này khác xa hoàn toàn, đối lập hoàn toàn với điều mà gì, cái cách mà ngài được sinh ra. Cái cách mà ngài được sinh ra nó khác hoàn toàn với các em bé tự linh này, nó đối lập hoàn toàn. Ngài được thực hành kích nổ từng hạt hoại diệt cho đến cả từng làn sóng của hoại diệt tấn công, và đều rất thành công và kỳ diệu, trong khi các em bé của ngài chúng không làm được, bởi vì chưa từng làm. Do đó ngài cho những đứa nhỏ đi ra gần những cái khu vực năng lượng hoại diệt để dạy chúng cách kích nổ. Đó đó là những bài dạy thực địa đầu tiên để ngài dạy chúng cách kích nổ, để hấp thụ nhiệt mà hấp thụ vào, để trưởng thành, để sinh, để gì ạ? Sản sinh ra các hạt. Và có những đứa tuệ linh, đứa bé tuệ linh là chúng thành công khi kích nổ được một hạt, sướng lắm, kích nổ được một hạt sướng lắm, chúng vui lắm. Nhưng mà khi vài hạt nó bâu vào không kích nổ được, nó mới đứt liên kết này, xong rồi chúng đau đớn này, đứt liên kết, thối hạt, chúng đau đớn giống như là gì à, à đi ra biển bơi bị sặc chết đuối xong rồi thoát chết. Đó, hoặc là đau đớn giống như gì chúng ta sử dụng lửa ấy, lửa để đun nước, để uống nước, lửa để gì để à, nướng nướng đồ ăn, đun đồ ăn, thì khi chúng ta sử dụng thành công thì chúng ta được thưởng thức những món ngon. Nhưng khi chúng ta không sử dụng được, lửa nó bốc lên, nó cháy xém tóc, nó cháy xém da, bỏng, thì đau đớn. Thì các em bé đó cũng vậy, khi ngài đưa ra cái ven ven cái xung quanh những khu vực chứa đựng năng lượng ngoại diệt, thì khi chúng kích nổ được một hạt, chúng sướng lắm, sướng, sướng vô cùng. Đó. Nhưng khi mà gì có nhiều hạt tấn công vào, chúng không kích nổ được, chúng đau đớn. Và có những tự linh không kích nổ được, chúng buồn bã, buồn bã. Đó là những buổi học, đó những buổi học mà ngài đưa các đứa nhỏ lớn hơn, lớn nhất ấy, đi ra những cái khu vực để dạy dỗ chúng cái cách hiểu biết về năng lượng hoại diệt và cái cách để kích nổ. Thì có những thành công và không thành công. Thì từ đó là gì, ngài cũng thấy là có những đứa nhỏ của ngài nó làm được khả năng đó, và có những đứa không làm được. Mặc dù chúng nó làm được nhưng mà bị giới hạn bởi sức mạnh, điều khác xa với ngài, khác xa với cái phôi âm dương của ngài, khác xa với bản thân ngài. Thì đó là một cái điều khác biệt hoàn toàn. Mình có thể hiểu là cái sức mạnh và trí tuệ của vị tổ linh đầu tiên với các tổ linh em bé quá khác biệt, quá khác biệt. Do đó ngài vẫn dặn dò các bé là không tự ý đi ra khỏi hành tinh trung tâm. Đó. Nhưng mà bản chất của trẻ con thì nó tò mò, hiếu kỳ, thế nên là chúng rủ nhau đi ra đến những cái khu vực đó để thực hành kích nổ. Đó. Và điều điều đáng tiếc là gì, nhiều đứa bị phân rã, nhiều đứa tuệ linh bé bé thì phân rã hoàn toàn, thối hóa hết, nó đứt hết liên kết này, nó biến thành làn khói, và nó hòa mình vào trong cái màu không gian của năng lượng hoại diệt, vì chúng chưa hiểu được cái hiểm nguy của năng lượng hoại diệt. Và nhất là khi chúng đi trốn ngài để đi ra đó, thì sau nhiều lần những cái điều không mong muốn xảy ra, khi chứng kiến rất nhiều những đứa nhỏ của mình phân rã hoại diệt, và cũng chứng kiến rất nhiều những các hành tinh mà ngài đã dày công xây dựng, chúng bị phân rã bởi những các làn sóng của năng lượng hoại diệt, thì ngài mới nghiên cứu, suy tư, phân tích về cái sự khác biệt giữa sức mạnh từ trong ngài và giữa các tội em bé. Thì ngài mới thấy là gì, ngài được sinh ra trong một môi trường không có gì ngoài hạt năng lượng ngoại diệt, và cái màu của phương dương gốc của ngài nó khác hoàn toàn với các tự linh khác, nó là một sự đặc biệt. Và ngài được sinh ra từ hạt sóng tổ tiên, nó khác hoàn toàn với các tự linh em bé sinh ra từ hạt của ngài sinh ra. Mình có thể hiểu là gì, các tự linh khác đó không phải được sinh ra từ hạt sóng tổ tiên, mà ngài là được sinh ra từ hạt sóng tổ tiên. Và lại gì, lại đặc biệt hơn là gì, là
cái hạt âm dương của ngài nó kỳ diệu nhất, và nó lại được tôi luyện trong một cái hành trình gì kích nổ được từng hạt hoại diệt trong một cái môi trường không có gì ngoài hạt hoại diệt. Quá trình kích nổ được càng nhiều hạt thì cái màng bọc của cái phơ âm dương của ngài nó càng dày, nó bền chắc. Đó thì quá trình đó là gì ạ? Vì hạt dương của ngài siêu mạnh, mang sóng điện dương siêu mạnh, hạt âm mang sóng điện âm rất yếu, nên nó không kích động cái sự tấn công ồ ạt của năng lượng hoại diệt. Và hạt dương lại có cái sóng điện cực mạnh, siêu mạnh như vậy, với sự bảo vệ của cái màng bọc bên ngoài vững chắc. Do đó nó gì ạ? Nó càng giúp cho cái phôi của ngài phát triển kỳ diệu, và đến lúc mà dạng sống hoại diệt nhận được cái tín hiệu là gì, hay là nhận diện ra được ngài là một mối đe dọa với chúng, và chúng tấn công ồ ạt, thì ngài đã mạnh mất rồi, ngài đã siêu mạnh mất rồi. Đó đó là quá trình mà ngài trưởng thành trong một cái môi trường khắc nghiệt của đấu tranh sinh tồn, trong khi những đứa con của ngài, con vua mà sướng quá, sinh học kiểu khác, được bảo vệ, được bao bọc từ hành tinh trung tâm. Đó thì đó là cái điều mà ngài thấy sự khác biệt, và ngài cũng thấy là gì, à ngài các bé tự linh sinh ra, lớn lên, sống trong một cái môi trường muốn gì được thỏa mãn, bởi vì tất cả nơi đó là tinh hoa của các dạng vật chất được kết tụ lại, chúng muốn gì chúng được thỏa mãn. Chúng chưa từng trải nghiệm quá trình kích nổ năng lượng hoại diệt với gì ạ? Áp suất độ nén cực đại. Mình có thể hiểu là gì, chúng chưa từng chịu khổ, chưa từng chịu khổ. Trong khi ngài, từ khi phô âm dương của ngài hình thành cho đến hiện tại bây giờ là 20 tỷ năm, 20 tỷ năm. Đó là cái sự quy đổi về thời gian theo cái lịch của trái đất mà Tuệ Linh Trường đưa ra. Từ khi phôi âm dương của ngài hình thành cho đến vụ nổ lớn, nó trên 6 tỷ năm. Như vậy một quá trình ngài cô đơn trong vòng 6 tỷ năm, hơn 6 tỷ năm. Cô đơn hơn 6 tỷ năm. Một mình đấu tranh sinh tồn hơn 6 tỷ năm. Buồn không ạ? Làm gì ai buồn bằng ngài? Làm gì ai cô đơn bằng ngài? Thế nên ý, mọi người vào gọi là trầm cảm ấy, muỗi thôi, muỗi so với ngài. Cô đơn chỉ là con muỗi thôi, chưa gì là cô đơn. Khổ đau cái gì ạ? Muỗi thôi. Hơn 6 tỷ năm một mình ạ. Sau đó khi những đứa bé hình thành thì ngài mới có gì ạ? Có những đứa nhỏ để trò chuyện. Thế nên lúc đó là hạnh phúc lắm, hạnh phúc khi có những đứa nhỏ nó có tư duy theo dạng sống của ngài, chúng có thể là phản ứng thông tin với ngài, chúng nghe lời, nghe những lời giảng từ ngài. Tất nhiên là khi mà không nghe lời thì cũng buồn chứ, nhưng mà nó là gì? Sự chấm hết cho hơn 6 tỷ năm cô đơn khi những đứa nhỏ được hình thành, và chứng kiến thì cái sự mất mát to lớn đó từ các hành tinh, từ những đứa nhỏ, thì ngài mới phân tích, phân tích để thấy được sự khác biệt. Sau đó là ngài mới tìm ra và đưa ra một cái giải pháp là xây dựng một cái môi trường cho các con của ngài học tập trái đất để hình thành, và để trước khi đưa các bé xuống làm người thì ngài ấy phải nghiên cứu trước chứ, y hệt như là việc con người chúng ta nghiên cứu vaccine để chữa các loại bệnh, ngừa bệnh ấy. Phải nghiên cứu xong rồi thử nghiệm vài lần, thấy được cái tỷ lệ thành công rồi, thấy được các phản ứng phụ rồi, thì mới đưa vào sản xuất. Đó thì cái môi trường trái đất này để hình thành con người là phải trải qua hai đại thử nghiệm, trên hệ thống thảm thực vật là một, và trên hệ thống môn thú là hai, thì ngài mới thấy được các con đường chuyển sinh khác nhau, thì ngài mới hiểu được cái mật độ, cái áp lực, cái độ nén của đau khổ như thế nào.
trong một cái môi trường khắc nghiệt của khí hậu thời tiết như thế nào để đảm bảo được sự sống. Muông thú nó sống được thì con người phải sống được. Đó, do đó là cái gì ạ? Do đó ngài mới có hai cái đại hội thống nhất con đường trước khi xuống làm người, và đại hội tập kết nhân loại ở dưới trái đất rất nhiều điểm. Đó, quá trình hình thành các tuệ linh em bé đó, lý do để có gì ạ? Có môi trường tu hành trái đất, các tuệ linh xuống làm người. Bởi vì nếu các tuệ linh mà không lớn rồi, mọi người cứ hình dung là trẻ con nó lớn rồi phải cho đi học, không đi học nó ngu người, mà nó ngu người thì dốt nát, mà dốt nát thì làm được cái gì? Ăn mà chờ chết à? Ở trên thiên đường chỉ có ăn mà chờ chết thôi. Thế nó cái khác là gì? Thỏa mãn những cái thứ về vật chất, bởi vì điều khiển trong ý nghĩ, vận hành các năng lượng mà. Nhưng mỗi cái không làm được là gì? Năng lượng hoại diệt thì không kích nổ được, nó lại thế cả. Thế bây giờ cứ ở trên thiên đàng mà gì mà chờ chết? Không lẽ ở trên đó để thành báo cô, lớn phải lớn phải trưởng thành để cùng ngài vận hành phát triển vũ trụ. Mà người có chấp nhận để cho con mình không học hành không ạ? Ở nhà bố mẹ nuôi cho nó, xong rồi nó ngơ ngác, ngu dốt, không hiểu biết cái gì, không làm gì được cho đời cho xã hội. Và đến lúc mọi người nhắm mắt xuôi tay, mọi người thấy sao? Hay là gì? Cho con nó bươn trải học hành, chịu vất vả đau khổ ở trường học, và nó bươn trải trong cuộc sống để nó thành người. Cái gì hơn? Thì tự linh vậy. Họ không, các bé tự linh không chấp nhận ở trên đó đâu. Mọi người đừng có thấy ở đây bệnh tật không phải đau khổ quá lại bảo em không chấp nhận xuống đây đâu. Để làm người á là gì? à, là một con đường sống duy nhất, con đường để tồn tại cho các tuệ linh. Nó giống như là gì? Đi học là con đường duy nhất để cho các tuệ linh trưởng thành, phát triển trí tuệ. Đừng ai nói là không cần đi học nhé. Đi học ở đây là gì? Học trường đời, học anh em bạn bè, học ngoài xã hội, đi làm phụ hồ cũng là học đấy ạ. Đừng bảo là không học. Mọi người đừng nghĩ là phải đến trường học, đến trường học ngồi nghe giảng bài mới là học. Mà gì ạ? Đặt viên gạch lên bức tường để chát cho nó phẳng phiu cũng là học. Tất cả đều là học. Đó là môi trường học thực tiễn. Đó, thì xuống trái đất là đi học, là đi học. Nhưng khổ nỗi thì bây giờ thì những đứa trẻ xuống đây nó học, nó giận dỗi, nó ăn vạ ra, nó lăn đùng ra, nó đổ lỗi cho người nọ người kia. Học thì không chịu học, đàn đúng, tiêu cực nhiều. Học thì không học để cải tạo. Có tí đau khổ như con muỗi cũng kêu, không chịu được áp lực, than vãn, không chịu cố gắng mà chuyển hóa. Đấy, ở trên thì sướng quá, ở trên thì sướng. Đấy, nhìn rất là tao nhã. Xuống đây như những con gà con nó bị mắc bệnh cúm, nó rù rù ấy, khổ quá, đau khổ quá. Có tí áp lực trong cuộc sống, có tí vướng mắc, đã mất hết nhiệt rồi. Đấy, mọi người cứ thử xem, kiểm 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 ứng vào trong cuộc sống xem, có phải là gì? Vừa có tí xung đột, vừa có tí gì ạ? Buồn phiền, mất mát gì đã không còn nhiệt sống rồi, người nó mất sạch nhiệt rồi. Nào là tăng huyết áp đến tụt huyết áp, nhiều khi trường nói vui, tụt huyết áp kéo nó lên. Tất cả do tâm đấy ạ. Sóng thông tin trong trong cấu trúc linh hồn nó làm cho thay đổi nhiệt hết trong cơ thể. Đó. Biết là gì? Là các tự linh nhỏ bên trong cơ thể, nhưng phải cố gắng. Sau đây là phải quyết liệt, quyết tâm thì mới thành công.
không phải gì ạ. à, có chút buồn phiền, có chút đau khổ, rồi các linh hồn vật vã như những con gà nó bị cúm mùa, nó bị cúm đấy, sống kiểu gì ạ. Trong khi thì ngài ấy hơn 6 tỷ năm, một mình chiến đấu, một mình xây dựng, kêu với ai, chẳng có kêu với ai cả. Ngài không có khoe với ai ngài đã làm được cái gì. Đó thì mọi người phải lấy hình ảnh đó để cố lên. Có tí khổ là cái gì, muỗi thôi, chỉ là con muỗi thôi. Phải có nghị lực lên. Thì cái việc mà gì, à, ngài quan sát thấy sự khác biệt giữa ngài và tất cả các bé tự linh, từ môi trường sống, từ lúc được sinh ra trưởng thành, sức mạnh khác nhau, thì ngài đã phải nghiên cứu hai lần, tạo ra cái thí, cái gọi là cuộc nghiên cứu trước khi đưa con người, đưa tự linh xuống làm người, thảm thực vật và muông thú, để gì, để đảm bảo được cái môi trường sống cho các tự linh khi làm người, là phải sống được, không gì ngoài khổ đau nhưng mà vẫn phải sống được, không gì ngoài khổ nhưng vẫn phải sống được, độ nén áp suất, đau khổ cực đại nhưng vẫn phải sống được. Nên là mọi người thấy đấy, đau khổ như thế mà vẫn sống được mà. Tất nhiên là có một số tỷ lệ nhỏ là không chịu đựng được, nhưng cơ bản và bản chất là gì, vẫn sống tốt. Và cách sống tốt là gì, để vượt qua được áp lực, đơn giản lắm, đơn giản thôi, không phức tạp, không cầu kỳ, tìm ra bản chất của vấn đề rồi thực hành theo cơ chế, thế là xong, vượt qua dễ dàng, không có gì khó khăn cả. Còn lại là các tiểu linh có muốn hay không thôi, chúng ta có muốn hay không thôi. Vậy tại sao gì ấy? Cái việc mà các tiểu linh xuống làm người là phải gắn với bốn hình tướng đạo à? Tại sao phải gắn với bốn hình tướng đạo? Tại sao không cần là không không gì, chỉ cần xuất gia đi tu là ok rồi? Có ai nghĩ vậy không ạ? Phiền thật, bốn hình tướng đạo, phiền quá phiền, đau khổ thêm. Có ai đặt ra câu hỏi đúng không ạ? Tại sao không đi tu, không ẩn tu ở đâu mà lại phải có bốn hình tướng đạo? Phiền quá, rắc rối quá. Thì chúng ta phải tự trả lời là gì? Vị tự linh đầu tiên, ngày ấy đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ, đắc được vô thượng chánh đẳng chánh giác, quả vị Phật vĩ đại nhất vũ trụ, là bởi vì ngài trải nghiệm tất cả sự thống khổ để thấu hiểu và thực hành cơ chế phát triển bền vững. Quá trình đó ngài thấu hiểu bản chất của ngài, bản chất của tất cả các tuệ linh, bản chất của vạn vật và năng lượng hoại diệt. Ngài miệt mài nghiên cứu và thực hành các kết quả nghiên cứu và thành công. Do vậy, các thành tựu là phải có sự vất vả, sự thống khổ, sự trải nghiệm, sự cống hiến, mang tính phát triển bền vững đến tất cả vạn vật. Đấy là con người chúng ta thấy như vậy. Còn đối với ngài thì tất nhiên ngài không cho rằng là ngài khổ. Đối với ngài không có khổ,
không có khổ đau đối với Ngài. Nếu mọi người đạt đến cái sự giác ngộ tuyệt vời rồi thì sẽ thấy rằng, và đừng bao giờ nói rằng sao Ngài khổ thế. Ngài có khổ đâu. Tại mọi người khổ nên mọi người áp đặt cái khổ của mọi người với Ngài. Ngài sống, Ngài được sinh ra từ hai hạt kỳ diệu, hạt âm dương kỳ diệu. Ngài đấu tranh sinh tồn với năng lượng hoại diệt. Ngài xây dựng phát triển vũ trụ. Ngài kiến tạo môi trường tu hành để chúng ta xuống đây. Ngài dạy dỗ, dìu dắt chúng ta bằng mọi cách của Ngài. Đó là trách nhiệm, là niềm vui, là gì? Tình yêu thương của Ngài. Thì Ngài không khổ. Ngài không khổ. Ngài không khổ. Đó, Ngài hạnh phúc. Ngài cảm thấy trách nhiệm của Ngài. Ngài cảm thấy đó là trách nhiệm của Ngài và Ngài luôn hạnh phúc với điều đó. Bằng tình yêu thương. Bằng tình yêu thương. Để tạo ra bốn hình tướng của đạo và quyết định gì? Con đường tu hành phải có bốn hình tướng đạo. Thì đó là một quá trình mà Ngài phân tích, Ngài tư duy, nhìn nhận từ khi Ngài được hình thành bởi Phương Dương cho đến quá trình Ngài xây dựng phát triển vũ trụ và sự sinh tử của các tuệ linh em bé. Bởi vì cái quá trình để Ngài sinh tồn được với năng lượng hoại diệt, tận dụng chuyển hóa nhiệt từ năng lượng hoại diệt kích nổ để phát triển vạn vật vũ trụ, Ngài thấy nó có sự gắn liền với các giá trị thông tin, với các giá trị thông tin. Và khi Ngài nghiên cứu ra cái mô hình tu tập, học tập cho các tuệ linh ở trái đất, thì nó trở thành bốn hình tướng đạo. Bốn hình tướng đạo. Thành bốn hình tướng đạo. Chứ không phải là Ngài tự nghĩ thành bốn hình tướng đạo trong một khoảnh khắc, mà nó cả một quá trình. Bởi quá trình Ngài trải nghiệm các nghiên cứu từ hệ thống thảm thực vật, từ muông thú, và đặc biệt là gì ạ? Là từ cấu trúc của Ngài, cấu trúc hạt của Ngài, từ quá trình phản ứng từ trong Ngài đến với năng lượng hoại diệt, đến với vạn vật vũ trụ, đến với các em bé tự linh, từ quá trình phản ứng của các em bé tự linh đến với Ngài, đến với vạn vật, giữa các bé tự linh với nhau, với vạn vật, từ gì ạ? Từ bản chất của hạt âm và dương khi hợp lại với nhau, từ bản chất của trước khi chúng hợp lại với nhau, từ quá trình mà gì một cấu trúc hạt năng lượng có phôi âm dương bên trong tương tác với các cấu trúc khác với nhau, thì Ngài cần tìm ra một môi trường và tạo ra một môi trường mà nó phải đảm bảo được gì ạ? Tất cả các biểu hiện cho tất cả các cơ chế bản chất của quá trình gì ạ? Từ hạt nhỏ nhất đơn lẻ cho đến hợp thành phơm dương, giữa các phơm dương với nhau, tất cả phản ứng với nhau. Bởi vì đó, làm được điều đó thì Ngài sẽ thấy được tất cả các biểu hiện bộc phát ra từ gì ạ? Từ tất cả của vạn vật, từ tất cả của vạn vật. Và để mọi người thấy được cái điều đó thì khi đi trong gì ạ? Trong từng cái kịch bản của từng hình thái đạo, tôi sẽ phân tích kỹ cái đó. Mọi người sẽ thấy được từng biểu tượng. Tại sao trong tri thức hai chân lý lại nói là gì? Vợ chồng là một biểu tượng vĩ đại nhất
Đó, tại sao nhá? Nó có lý do, nó có lý do. Tại sao? Vì hạt âm dương cũng như là gì ạ? Người nam và người nữ đến tuổi yêu nhau, nó biểu tượng cho tình yêu thuần khiết nhất. Đó, nó có lý do. Thì khi chúng ta hiểu được điều đó, chúng ta sẽ tạo được gì ạ? Tình yêu thuần khiết, tạo được đời sống vợ chồng viên mãn nhất. Trong khi xã hội bây giờ thì đó, động tí là ly hôn, nam nữ thì gì ạ? Tình yêu không còn thuần khiết nữa. Sự trụy lạc, không còn chuẩn mực đạo đức nữa, bởi những quan điểm mà con người cho rằng xã hội phát triển rồi, tiến bộ rồi, phải thoáng chứ. Thoáng là chết đấy, chỉ có chết thôi. Mọi người cãi lại là chết thế nào được mà chết, người ta thấy hạnh phúc đấy. Ừ, nhiều tiền hơn. Đừng tưởng hạnh phúc thế là sống nhá, sống kiếp đấy thôi. Nhưng cái ở bên trong nó sẽ chết, nó sẽ phân rã. Và cái quá trình mất ngủ, trầm cảm, rối loạn lo âu, tâm thần phân liệt, đấy là những biểu hiện trong quá trình chết đấy. Điều mà các kiếp trước gì linh hồn an trụ trong những con người cho rằng như vậy và sống bất chấp đấy. Đó, thế nên là khi mọi người học những cái tri thức của cụ Khổng Tử, của Đức Phật, của rất nhiều bậc hiền triết, cực kỳ hay, những cái giá trị cực hay. Nhưng qua thời gian, qua những môi trường khác nhau, tri thức nó không còn sự nguyên bản nữa, không còn nguyên bản. Đạo Phật 4 lần tập kết kinh điển trong vòng 4 hay 6 lần, bây giờ là 6 lần, là nhiều nhiều lần rồi, trong vòng nhiều trăm năm. Là khi Phật nhập diệt phải mất mấy lần tập kết, mấy trăm năm sau mới ra được sách. Kinh sách nào cũng vậy, tôn giáo nào cũng vậy, khi các vị còn tồn tại thì chưa có. Thế nên là con người chúng ta sẽ không còn đón nhận được những cái sự thuần khiết, đầy đủ, tuyệt đối, chính xác của tri thức các vị nữa. Đó, thế nên các giá trị đạo đức nó bị phá vỡ hết. Dù trong Công giáo, các cha xứ giảng dạy về luật hôn nhân trước khi là gì, là kết hôn đấy, dạy về đạo vợ chồng. Vậy mà lúc đấy thì nó gọi là thăng hoa để được lấy vợ lấy chồng thôi, nó học thôi. Về nó bỏ nhau nhiều lắm, trên 50% tỷ lệ ly hôn bên theo đạo Công giáo ấy. Đấy, bọn ấy nó có tin Chúa đâu, nó có nghe lời đâu, nó có nghe lời đâu. 4 hình tướng đạo được Ngài tạo ra dựa trên gì ạ? Những điều mà Ngài cần, cần gì ạ? Để quan sát, để thấy được các bản chất trong các gì ạ? Các cơ chế, trong các phản ứng từ hạt nhỏ nhất với nhau cho đến các phôi dương nhỏ nhất với nhau, trong toàn bộ cấu trúc giữa phôi với các môi trường bên ngoài, giữa vạn vật với nhau, giữa các tuệ linh với Ngài và các tuệ linh với nhau, cũng như tất cả dạng sống tuệ linh với vạn vật vũ trụ. Do đó Ngài cần có những có những cái mô phỏng, cần có những cái mô phỏng cho các quan hệ đó. Trong các mối quan hệ đó nó phải bộc phát ra những độc tố và thiện tố, hay gọi là bản chất của tất cả các tuệ linh khi hóa thân làm người. Do đó là Ngài cần có đầy đủ các kịch bản, cần có đầy đủ các kịch bản.
Và bốn hình tướng đạo chính là gì? Bốn nhóm, bốn đại nhóm kịch bản lớn nhất, và trong bốn đại nhóm kịch bản đó sẽ có nhiều kịch bản nhỏ, và trong các kịch bản nhỏ này có nhiều những kịch bản chi tiết hơn. Các kịch bản đó nó sẽ gì ạ, đảm bảo được, trong cái nghiên cứu khoa học chúng ta gọi là gì ạ, các mẫu thử, để kiểm tra giá, để kiểm tra gì ạ, bản chất của sản phẩm hay là sản phẩm, chúng ta phải có các mẫu thử đầy đủ toàn diện. Thì ngài cũng phải tạo ra một cái mẫu thử toàn diện, và các mẫu thử đó đều có cái sự thể hiện, thể hiện cho gì ạ, khi mà các tự linh sẽ phải tương tác với vạn vật trong vũ trụ, với nhau, với ngài, thì ngài cần cái gì ạ, một môi trường sẽ phải đảm bảo có đủ các mẫu để giúp các tự linh học được, thấy được bản chất của mình, của nhau, của vạn vật, của năng lượng hoại diệt. Và môi trường trái đất được ngài tạo ra không gì ngoài khổ đau trong bốn hình tướng đạo, và muốn mà không được thỏa mãn, để gì ạ, để tất cả các tự linh được tham gia trong một môi trường sẽ có cái sự phản ứng tương tác với vạn vật, với các loại năng lượng ở các vật chất khác nhau, trong đó sẽ có sự tham gia của năng lượng hoại diệt trong sự kiểm soát của ngài. Thế nên là gì, trái đất là một trường học, trái đất là một gì ạ, môi trường tu rồi, trái đất là nơi tu học rồi, nơi tu tập rồi, đi đâu tu nữa. Trái đất là nơi tu tập rồi, mọi người còn thích đi đâu để tu nữa? Sao hỏa, sao kim, sao thổ, hay mặt trăng nữa? Trái đất là nơi để tu học rồi, vậy đi đâu để ẩn tu nữa? Đến trường học không học để chui rúc ra cái bụi nào để tự học một mình? Phải vào lớp học, học thầy cô, học với bạn bè, trò chuyện tương tác để trao đổi bài tập mà giỏi, xong tham gia các kỳ thi để thành tài. Bây giờ mọi người thử thấy gì, con em nhà mình nó đến trường học, nó không vào lớp nữa, bảo con thích đi ẩn tu, xong nó tìm một cái bụi cây nào đó, một cái góc khuất nào đó, nó ngồi nó làm cái trò mà mọi người sẽ gọi là gì ạ, khi mọi người hiểu được cả cội nguồn tất cả cái sứ mệnh mọi thứ rồi, thì trái đất, một em bé được sinh ra đã là đi tu rồi. Cái quá trình em bé nó học tập và lớn lên, nó gia tăng cái mức độ phức tạp trong con đường tu hành một kiếp người. Nó lấy vợ lấy chồng, nó gia tăng phức tạp rồi, nó sinh con, nó gia tăng phức tạp rồi, con nó lại lấy vợ lấy chồng, nó sinh con nữa, mình có cháu mà, nó lại gia tăng độ phức tạp rồi. Môi trường để tu rồi, nó sẽ được gia tăng từng cấp độ theo độ tuổi, sự trưởng thành về trí não. Thì tất cả ngài đã lập trình sẵn cái mô hình để tu tập rồi, chỉ việc xuống mà tu thôi, có đi đâu để tu. Đó, bốn hình tướng đạo nó có các biểu hiện, nó có các gì ạ, vấn đề mà ngài cần phải thấy được ở các tuệ linh khi chúng trưởng thành để trở về. Chúng phải là đảm bảo được sự trưởng thành như ngài. Khi mà ngài thấy ngài có được tất cả những cái sức mạnh kỳ diệu đó, thì ngài cũng cần phải gì, thấy được tất cả các tuệ linh khi trưởng thành chúng phải có được cái sức mạnh kỳ diệu như ngài. Đó là gì? Kích nổ được vô số năng lượng hoại diệt mà không bị làm sao, có một cái trách nhiệm, một tình yêu thương với tất cả các dạng sống trong và ngoài vũ trụ, có những kế hoạch, có những cái tư duy để phát triển vạn vật bền vững. Thì ngài cần phải có một cái mô hình nó đảm bảo được gì ạ, các gì ạ, các yếu tố trong mô hình đó nó sẽ giúp để kiểm tra cái sự trưởng thành của các tuệ linh, phải đảm bảo được cái sức mạnh như ngài, thậm chí có thể hơn ngài nếu chúng làm tốt. Thì bốn hình tướng đạo làm được điều đó. Còn để đi vào chi tiết từng kịch bản
Nó đại diện cho cái điều gì mà ngài cần biết, cần thấy từ các tự linh, thì ở trong các buổi tới đó, trong buổi tới. Còn buổi nay trường cố gắng phân tích nốt cái gì, biểu tượng của bốn hình tướng đạo, nó đại diện cho cái giá trị gì, mà tại sao chúng ta cần phải gì, phải sống trong đó. Trường đã nói rất là nhiều lần là gì, chúng ta làm người không phải chỉ là con trai đâu, không phải là nam nhân đâu, mà tất cả thì phải là gì, đầu đội trời, chân đạp đất, gánh vác trên vai bốn hình tướng đạo. Đó, làm người đó, đầu đội trời, chân đạp đất, gánh vác trên vai bốn hình tướng đạo, gánh vác trên vai bốn hình tướng đạo. Thì chúng ta làm được điều đó thì chúng ta mới có thống khổ, khổ thống khổ và muốn mà không được thỏa mãn. Nó là vậy. Và khi chúng ta vượt qua được tất cả các kịch bản thì chúng ta mới giải mã được ba điều bí mật mà chúng ta phải truy tìm ở thế giới loài người này. Đó là chúng ta, các tự linh bên trong, thông qua cái thân tướng con người, sự kỳ diệu ở bộ não, để chúng ta thấu hiểu được chính chúng ta, mọi người, đồng nghĩa là tự linh ta, các tự linh khác. Chúng ta thấu hiểu được vạn vật trong vũ trụ. Và điều thứ ba là chúng ta thấu hiểu được năng lượng hoại diệt. Nó kỳ diệu như vậy, quá kỳ diệu. Đó là chúng ta phải gánh vác trên vai bốn hình tướng đạo thì chúng ta mới giải mã được ba điều bí mật. Còn nếu một ai đó khi trải nghiệm nhiều kiếp tu hành mà không gánh vác trên vai bốn hình tướng, mà chỉ có gánh một hai, thì họ vẫn phải gánh. Và hành trình tu hành ở thế giới loài người của họ vô cùng gian truân, vô cùng gian truân nhá, không có nhẹ nhàng đâu. Không có chuyện đắc đạo mà không có bốn hình tướng đạo, không có đâu. Mọi người đừng lấy lý do là Phật đắc đạo, vì Phật bỏ vương quốc, bỏ vợ con. Nếu ai nói vậy, mọi người không hiểu Phật, không hiểu tí nào về Phật, không hiểu về, tất nhiên không hiểu rồi. Mọi người biết làm sao được các kiếp của Phật, các kiếp quá khứ của Phật, làm sao được biết được ông Phật là ông nào, chỉ biết được lịch sử ghi lại ông Phật thế thôi, chứ biết làm sao được tuệ linh ông Phật là ai. Chỉ có tri thức hai chân lý mới nói là gì, tuệ linh là vị tuệ linh đầu tiên. Thích Ca Mâu Ni Phật là một kiếp người mà ngài xuống nhiều kiếp lắm, ngài xuống rất nhiều kiếp để dẫn dắt nhân loại, để xây dựng từng hệ tư tưởng. Còn kiếp của vị Phật á, ngài đã trải nghiệm tất cả những cái thống khổ trong cái kiếp quá khứ, ở tất cả các kịch bản, để ngài hiểu chính mình tại sao có cái sức mạnh vượt qua được điều đó. Để gì, để lan tỏa những cái giá trị tuyệt vời nhất đến mọi người. Và ngài thấu hiểu được gì, tất cả những con người độc ác, những con người thánh thiện xung quanh ngài. Ngài trải nghiệm tất cả các kịch bản để thấu hiểu những thống khổ, những bản chất của những tự linh em bé khác, của những con người khác. Đồng thời cũng là ngài hiểu ngài hơn, để ngài thấy được cái sự kỳ diệu từ ngài. Và sứ mệnh của ngài là gì, dẫn dắt nhân loại. Ngài hiểu được cái cội nguồn, ngài không còn bị bám trói vào là gì, phải tranh giành ngôi vị, để gì, để nó cuộc đời của một vị vua cứ quẩn quanh cái việc gì, tranh giành, rồi giết hại, rồi xâm lược, chiến tranh. Mà kiếp quá khứ của ngài, ngài từng là vị vua anh minh rồi, ngài trải nghiệm hoàn thành cái vị vua, nên kiếp của thái tử Siddhartha ngài không cần cái đó. Khi ngài giác ngộ, nên trong ngài thôi thúc cái việc đi tìm con đường giải thoát.
Ngài không bỏ vợ con, mà người đừng đổ lỗi đổ tội cho Ngài, oan lắm. Ngài không bỏ vợ con mà Ngài tạm rời gia đình để đi tìm sự giác ngộ thông qua những cái trải nghiệm thống khổ bên ngoài một cái môi trường gì ạ, vua chúa mà Ngài từ khi sinh ra đã được tận hưởng. Và khi Ngài trải nghiệm, Ngài tìm thấy được con đường giác ngộ, Ngài về thuyết giảng cho gia đình. Sau đó con cái, con Ngài, vợ Ngài đều tham gia hành trình tu hành, học và truyền giảng tri thức đấy. Tất nhiên về Phật thì còn nhiều bí mật mà chúng ta không thể hiểu được khi chúng ta chỉ là đọc kinh sách thôi, không thể hiểu được. Bởi vì những biến thiên của thời gian, sự tàn phá của các tôn giáo đến với ngôi trường Phật giáo Nalanda ở Ấn Độ, đó là từ sự tàn phá của Hồi giáo và những lần tập kết kinh sách phải sau khi Phật nhập diệt mấy trăm năm sau mới ra sách được cơ. Thế nên là gì? Đó là lịch sử. Lịch sử thì chúng ta à, sẽ không thể hiểu được hết những uẩn khúc, những bí ẩn đằng sau bên trong đó, bởi vì chúng ta sinh ra ở các thời sau, chúng ta không hiểu. Nếu chúng ta không có được một cái gọi là trí tuệ đặc biệt thì nó sẽ rất là khó để cho chúng ta khám phá được sự thật. Và khi chúng ta không khám phá được sự thật thì chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy của sự hơn thua, của sự vô minh thôi. Đó thì mọi người phải phải gì ạ, khi khi học trí thức hai chân lý thì hãy liên tưởng đến tất cả những hiện tượng trong cuộc sống để mình xây dựng một cái phương pháp tư duy logic, thì từ đó mình sẽ có một cái nhìn sáng suốt hơn, sáng suốt. Thì cũng như là bốn hình tướng đạo được ngài đưa ra, không phải khi trường nói là mọi người phải nghe, phải tin ngay đâu, mà cần có cái sự tư duy logic để tính, để xem đúng hay sai, giá trị gì, giá trị gì sẽ đạt được khi mình thực hiện đúng bốn hình tượng đạo. Đó thì đối với ngài thì ngài cần thấy được sức mạnh của tất cả các tự linh khi chúng trưởng thành phải bằng hoặc có thể hơn ngài. Bởi vì khi bằng được ngài rồi thì chúng bất tử rồi, chúng có thể sống, di chuyển, di chuyển được trong cái không gian năng lượng ngoại diệt, có thể kích nổ được năng lượng ngoại diệt mà an toàn. Thì làm được điều đó thì ngài cần phải gì, thấy được các biểu hiện hết về bản chất của các tuệ linh ra. Và từ những cái quan sát từ khi phôn dương ngoài hình thành cho đến hiện tại, trước khi đưa các tuệ linh xuống, thì ngài cần phải làm rõ được các biểu hiện, các bản chất, các giá trị mà các tuệ linh em bé biểu hiện ra mà phải đạt được cho một cái công trình phát triển vũ trụ vĩ đại của ngài. Nó không ích kỷ đối với ngài đâu, bởi vì nó là công trình vĩ đại của ngài, thì cũng tức là gì ạ, một công trình vĩ đại cho tất cả các tự linh để được sống, tồn tại, phát triển bền vững, để tạo thành một gì ạ, một khối đại đoàn kết của cả vũ trụ, của cả tự linh. Chứ nếu không làm được cái sự khối đại đoàn kết của cả tất cả các tự linh thì đảm bảo với mọi người là gì, các tự linh em bé khi xuống làm người trải nghiệm thời gian, chúng có thể về, chúng tìm cách lật đổ ngôi vị của ngài, chúng sẽ tìm cách lật đổ ngôi vị của ngài để thống trị. Đây là điều sẽ xảy ra, có thể xảy ra, bởi vì bản chất nó ở bên trong. Thế nên ngài sẽ tạo một môi trường để thấy, để thấu hiểu tất cả, và có những cái kế hoạch để giúp cho các bạn tự linh, cho tất cả tự linh trưởng thành trong sự kết tinh của bốn hình tướng đạo. Đó đó là gì? Đối với hình tướng đạo, đạo lễ, đối với hình tướng đạo lễ, đó là gì ạ? Đó là mối quan hệ giữa vợ chồng với nhau, cha mẹ với con cái với cha mẹ, anh em họ hàng. Đó thì cái địa
cái hình tướng đạo gia đình này hay gọi là đạo lễ. Đó, đạo lễ nó cũng giống như cái mối quan hệ giữa cha con, ngài là cha, các con nhỏ với nhau. Cả vũ trụ là một chỉnh thể, và thông qua biểu tượng làm người để các tiểu linh thấu hiểu bản chất của mình, có những cái độc tố gì, có những cái thiện tố gì, rồi loại bỏ được độc tố, kích hoạt thiện tố. Thì khi kích hoạt thiện tố thông qua cái các kịch bản trong cái hình tướng đạo, đạo lễ, đạo hay gọi là đạo gia đình, thì các tự linh sẽ tôi luyện được một nhóm hạt mang chức năng nhiệm vụ. Hay nói cách khác là gì, thông qua cái biểu tượng, thông qua cái hình tướng đạo gia đình, các tự linh sẽ trải nghiệm trong nhiều kiếp để họ xây dựng được, để họ sản sinh ra được một lượng lớn đủ về số lượng và chất lượng của hạt năng lượng cấu tạo vào cơ thể của tuệ linh để chúng trưởng thành hơn. Thì cái nhóm hạt năng lượng đó nó mang giá trị, hay còn gọi là nó có chức năng nhiệm vụ, giống như cơ thể con người chúng ta là gì, khi chúng ta lớn lên thì các nhóm tế bào nó phải mang chức năng nhiệm vụ, nó phải phân tách nhân đôi. Đó, thì khi trải nghiệm các kiếp tu hành ở thế giới loài người thông qua hình tướng đạo gia đình, các tự linh thấu hiểu bản thân, loại bỏ độc tố, kích hoạt thiện tố để sản sinh ra các hạt dương, nó mã hóa cái thông tin liên quan đến hình tướng đạo gia đình. Và cái nhóm hạt đó nó được tôi luyện, nó được sản sinh ra từ rất nhiều kịch bản, và nó đều mang một cái giá trị chung là các tự linh sau khi làm người đã trưởng thành thông qua hình tướng đạo gia đình, họ xây dựng được tình yêu thương, xây dựng được tình yêu thương. Tình yêu thương là biểu tượng của, đấy là bản chất của gì ạ? Của gia đình. Tình yêu nam nữ kết hôn vợ chồng, tình yêu cha mẹ con cái, tình yêu vợ chồng với nhau, tình yêu của con cái với cha mẹ, của anh em với nhau. Tình yêu, đấy là tình yêu, tình yêu thương trong sự à, tôn trọng, không ích kỷ, để hướng đến cái sự phát triển bền vững cho toàn bộ các dạng sống trong và ngoài vũ trụ. Đó, còn cái việc chúng ta ở thế giới loài người, chúng ta vẫn còn ích kỷ cho tình yêu gia đình của chúng ta thôi, cho vợ chồng của chúng ta thôi, cho con cái của chúng ta thôi, thì đó vẫn là đang thể hiện, biểu hiện ra những độc tố chứ chưa trưởng thành. Còn khi đạt đến trưởng thành thì là gì? Tình yêu thương vô bờ bến đến với tất cả vạn vật trong ngoài vũ trụ. Bởi vì các tôi để có được các nhóm hạt chức năng đó và trưởng thành được, vì đã trải nghiệm tất cả các kịch bản thống khổ trong trong mối quan hệ gia đình, để loại bỏ độc tố và phát triển được trí tuệ mang bản chất tình yêu thương, trong sự hướng đến phát triển bền vững vạn vật mà không có một cái sự ích kỷ nào. Thì làm được điều đó thì phải có hình tướng gia đình, thì trong đó là còn có nhiều biểu tượng nhỏ khác nhau, biểu tượng vĩ đại khác nhau. Nhưng hình tướng đạo gia đình là thông qua mối quan hệ gia đình như vậy, các tổ linh sẽ trưởng thành, và cơ thể họ sinh ra một lượng lớn, đủ gọi là đủ lượng và chất về các hạt mang thông tin của tình yêu thương. Bây giờ các tiểu linh trưởng thành mà không mang trong mình một tình yêu thương vạn vật, tình yêu thương người cha, tình yêu thương người con, bạn bè anh em, vạn vật khác, thì cái tội linh đó chỉ có về đi phá thôi, đảm bảo nó sẽ gì ạ? Nó trộm ghế của ngài thôi, nó đâm sau lưng thôi, nó có tình yêu đâu. Và mà vũ trụ thì không cần những tuệ linh không có được tình yêu, vũ trụ cần có tình yêu thương. Thì hình tướng đạo lễ như vậy. Còn hình tướng gì ạ? Hình tướng đạo thầy trò, hình tướng đạo thầy trò là
Nó giúp cho gì ạ? Các tự linh khi hóa thân làm người, thông qua các kịch bản giữa thầy trò với nhau, giữa học trò với nhau, giữa việc nghiên cứu ra tri thức để lan tỏa, nó giúp cho các tự linh bộc phát hết bản chất độc tố và loại bỏ, rồi bộc phát những các giá trị thúc đẩy cho sự phát triển bền vững. Họ sẽ thực hành từng bước, tạo ra, lan tỏa, học tập, truyền dạy. Bởi tri thức chính là trí tuệ, trí tuệ chính là số lượng và chất lượng thông tin. Nó thúc đẩy một cách kỳ diệu cho sự phát triển bền vững đến vạn vật vũ trụ. Và thông qua hình tướng thầy trò để giúp cho các tự linh tôi luyện được cái khả năng thì tư duy trí tuệ, nghiên cứu ra các giải pháp, các phương án, các công trình để phát triển vạn vật vũ trụ. Các hệ tư tưởng được sinh ra ở trái đất, các tôn giáo được hình thành, các quan điểm tâm linh được hình thành, tín ngưỡng được hình thành. Mục đích là để gì? Để giúp cho các tự linh. Còn nữa là gì? Là những ngành nghề được hình thành, hệ thống giáo dục được hình thành, trường lớp được hình thành, là để phục vụ cho cái gì ạ? Cho các tự linh được trải nghiệm, để nghiên cứu tìm tòi ra con đường kỳ diệu nhất, và phải biết lan tỏa con đường kỳ diệu đó trong sự không ích kỷ. Bởi vì có những người khi họ nghiên cứu ra một cái gì đó giá trị, họ phải bán bằng sáng chế, họ phải cần có nhiều tiền họ mới bán. Mọi người có thấy Đức Phật bán bằng sáng chế giác ngộ của ngài không, hay là bán cái sự giác ngộ để lấy tiền không ạ? Hay là ngài cho đi? Và mọi người chắc chắn sẽ nghe thấy có những cái phương pháp tu tập nào đó là gì, mật, nó là gọi là mật pháp, thì phải bí mật, không tiết lộ cho ai, bí mật mình tu, bí mật mình tận hưởng. Vậy liệu các tự linh xuống mà sống trong cái sự ích kỷ như vậy, mà cho rằng là giác ngộ là đã đến trí tuệ, thì đã phải là đến cái đích của sự giác ngộ chưa? Một bậc giác ngộ, giá trị tạo ra phải có tính phổ biến, có tính ứng dụng, và phải lan tỏa được. Thì đó là thông qua hình tướng đạo, đạo đường, gọi là đạo thầy trò, để giúp các tự linh học được cách tìm được tri thức, tìm được phương pháp, dạy cho nhau cái phương pháp để cùng nhau tồn tại phát triển. Đó là lan tỏa các giá trị phát triển bền vững đến vạn vật, trao cho nhau những các giá trị phát triển bền vững đến vạn vật. Như vậy khi các tự linh đầu thai làm người, trải qua các kiếp tu hành, thông qua hình tướng đạo thầy trò, họ học được, nghiên cứu ra, dạy nhau, trao cho nhau các giá trị mang tính phát triển bền vững. Mà muốn trao cho nhau được, muốn dạy nhau được, truyền cho nhau một cái tâm vô điều kiện về các phương pháp mang tính phát triển bền vững, thì họ phải là những tuệ linh có tình yêu thương công bằng. Công bằng là như thế nào ạ? Vì nhiều người sẽ không giác ngộ được cái điều là gì, họ chỉ biết để vun vén và ích kỷ cho gia đình của mình, cho anh em của họ, người thân của họ, mà không biết rằng gì, kiếp trước, kiếp trước nữa, bao nhiêu kiếp nữa, những người thân đang ở bờ ở bụi, đang đau khổ bệnh tật là người thân đấy. Đâu phải cứ người thân kiếp này mới là người thân, chắc gì đã là người thân kiếp trước. Chỉ khi giác ngộ thì mới hiểu được cái địa cái gọi là người thân, nó chỉ là cái tấm áo mà các tuệ linh bên trong tất cả chính là người thân, cùng một cội nguồn đấy. Tại sao còn phân biệt người trong nhà, người người ngoài? Tại sao còn phải phân biệt, trong khi bên trong những tâm áo là thân đến con người, là người, là tuệ linh thân đấy, cùng cội nguồn đấy. Chỉ khi chúng ta trải nghiệm hết các hình tướng đạo gia đình mới giác ngộ được, mới xây dựng được cái trí tuệ tình yêu thương vô bờ bến. Lúc đó mới thấy người ngoài cũng là người thân, người thân cũng là người thân, và
giống với người ngoài, tất cả đều là người thân. Tất nhiên nhiều người sẽ không chấp nhận được điều đó, bởi vì họ chưa giác ngộ. Và phải có được tình yêu thương thì mới dám sẵn sàng trao đi những cái giá trị, và thông qua hành tướng đạo thầy trò có được trí tuệ, phương pháp. Như vậy một tự linh trưởng thành ít nhất thông qua hành tướng đạo đã có được hai cái giá trị kỳ diệu mà các tự linh bé không có được nếu không trải nghiệm và đạt được giác ngộ ở thế giới loài người. Đó là gì? Có tình yêu thương vô bờ bến trong sự không phân biệt đến tất cả các dạng sống trong ngoài vũ trụ, sẵn sàng trao đi những giải pháp, những phương pháp phát triển bền vững cho tất cả. Và hình tướng đạo, đạo đời là lao động sản xuất, đối nhân xử thế, nó sẽ giúp cho các tự linh trải nghiệm tất cả các kịch bản trong hình tướng đạo đời để biết tôn trọng nhau, tôn trọng nhau, biết học tập, biết nghiên cứu, tìm ra các công trình, các phương pháp, giống như là người nông dân lao động sản xuất để tìm ra những giải pháp cho mùa màng bội thu. Người công nhân tìm ra những cái phương pháp để việc sản xuất tối ưu hóa, tạo ra năng suất lao động. Các chủ doanh nghiệp họ tìm ra giải pháp kinh doanh để mang lại lợi ích cho xã hội, cho bản thân, cho người lao động. Các nhà nghiên cứu ra những công trình sản phẩm chất lượng để giúp người dân vượt qua bệnh tật, thay đổi cuộc sống. Đó, tất cả những người nam người nữ khác giới học cách tôn trọng nhau. Khi có tình yêu thương từ đạo gia đình rồi thì họ sẽ xây dựng kế thừa thông qua hình tướng đạo xã hội, sống biết tôn trọng nhau, chứ không phải đến rồi gì nhăng nhít để chim chuột nhau rồi vi phạm các chuẩn mực. Họ sống, họ nghiên cứu miệt mài lao động sản xuất để tìm ra những công trình, những nghiên cứu, những phát minh, những giá trị, và sau đó là gì? Dùng hình tướng đạo thầy trò để truyền bá những giá trị tuyệt vời. Như vậy hình tướng đạo xã hội giúp cho các tuệ linh sau khi trải qua những kiếp người tu hành, họ gì ạ? Họ tôi luyện được, tức là họ sản sinh ra được một lượng lớn hạt năng lượng, hay còn gọi là đủ về số lượng và chất lượng cho cái nhóm hạt năng lượng thông qua hình tướng được sản sinh thông qua hình tướng đạo xã hội. Nó mang một cái chức năng nhiệm vụ là gì? Là biết nghiên cứu, biết triển khai kế hoạch, biết thực hành thực thi, biết làm việc, biết sắp xếp tổ chức. Thì phải biết chứ. Thế chứ bây giờ tuệ linh ở trên kia không biết làm cái gì, bảo là ví dụ ngài bảo là đấy mấy đứa ra vận hành cái hành tinh kia, chúng nó không biết làm gì, chúng nó ra chúng nó đập chúng nó phá. Thì nó phải biết như thế nào là giá trị, như thế nào là không giá trị, thì phải có môi trường để chúng học trước. Thì hình tướng đạo xã hội nó giúp cho các tự linh biết cư xử ứng xử với nhau, với vạn vật. Và khi thấy một vấn đề trong vạn vật vũ trụ, chúng sẽ có ý tưởng để giải quyết bài toán vấn đề đó mang tính phát triển bền vững. Thì đấy mới là trí tuệ, đấy mới là tự linh trưởng thành. Còn hình tướng đạo gia đình thì sẽ giúp các tự linh về thì gì ạ? Phải biết kính trọng người cha, chứ không về lại bể ghế đâm sau lưng chết khi chết dở. Đó, ba hình tướng đã giúp cho cái tự linh khi trưởng thành nó đã khủng khiếp rồi, có trí tuệ siêu việt rồi. Hay còn gọi là gì ạ? Cấu trúc tuệ linh trưởng thành đó đã có ba nhóm hạt năng lượng mang bản chất giá trị kỳ diệu chưa ạ? Nhìn vấn đề gì có thể đưa ra giải pháp để xử lý trong sự tôn trọng bình đẳng tất cả, trong sự yêu thương, bởi gì ạ? Bởi hình tướng đạo gia đình đã đạt được, vì có cái giải pháp xử lý là sao mà, vì hình tướng đạo xã hội đấy, rất tài giỏi rồi, kinh nghiệm rồi, tình yêu thương từ gia đình đó, và cái sự sẵn sàng chia sẻ những cái giải pháp đó, hình tướng đạo thầy trò. Và đặc biệt hình tướng đạo quốc gia,
Thông qua đạo quốc gia nó là gì? Giữa những người lãnh đạo chỉ là đại diện cho người dân thôi. Thì nó là gì? Người dân với lãnh đạo đối xử với dân tộc quốc gia lãnh thổ đó, mối quan hệ mà, người dân người lãnh đạo với quốc gia lãnh thổ, để họ trải nghiệm và học tập được cái gì ạ? Sự hy sinh xương máu từ những con người, từ tổ tiên, để cho họ, cho con người được cái sự hòa bình độc lập. Và để thấy là cái gì ạ? Sự tranh giành chỉ là chết chóc và hại người. Để thấy là gì ạ? Lãnh thổ dân tộc chỉ là một, tầng lớp thống trị lãnh thổ dân tộc nó bền vững, còn tầng lớp thống trị nó sẽ thay đổi nếu mất lòng dân, nếu không mang được lợi ích cho người dân. Và để thấy được người dân phải làm sao, phải chung tay xây dựng phát triển tổ quốc, từ việc học hành lao động sản xuất, yêu thương nhau. Thì thông qua hình tướng đạo quốc gia, các tự linh sẽ trưởng thành, bởi sản sinh ra được vô số hạt năng lượng mang giá trị thông tin trong hình tướng đạo quốc gia. Họ sẽ gì ạ? Khi các tự linh đó trưởng thành trở về, họ sẽ yêu thương quê hương, yêu thương dân. Ở Việt Nam, ở quốc gia dân tộc dưới là gọi yêu thương quốc gia dân tộc, nhưng trở về thì họ sẽ yêu thương vạn vật trong ngoài vũ trụ, đặc biệt trong sự tôn nghiêm trên dưới đồng lòng. Đó, trong sự tôn nghiêm trên dưới đồng lòng. Thì như vậy là gì? Thông qua bốn hình tướng đạo, thông qua bốn hình tượng đạo ở thế giới loài người, các tựa linh sẽ phải trải qua tất cả các kịch bản khốc liệt, đau khổ, thống khổ, muốn mà không được thỏa mãn, để loại bỏ độc tố thì nó biểu hiện ra, và kích hoạt thiện tố, để gì? Để sản sinh đủ lượng về hạt, và trong hạt đó phải có chất lượng. Chất lượng tức là loại hết độc tố và gia tăng được các giá trị thiện tối đa trong bốn nhóm hình tướng đạo. Thì các tựa linh trở về sẽ giúp cho họ có một cái hình thể trưởng thành đẹp tuyệt vời, và trí tuệ kỳ diệu đến mức độ là gì? Họ có tình yêu thương bao la vì được tôi luyện từ hình tướng đạo gia đình. Họ có thể trong một tích tắc đưa ra giải pháp và triển khai giải pháp một cách tuyệt vời, bởi họ được tôi luyện trong hình tướng đạo xã hội, lao động sản xuất. Họ sẵn sàng chia sẻ, giúp đỡ nhau, dạy cho nhau, hướng dẫn cho nhau, cho vạn vật những giải pháp kỳ diệu, vì họ được tôi luyện trong hình tướng đạo thầy trò. Và họ sống đoàn kết trong sự tôn nghiêm trên dưới một lòng. Đặc biệt là gì? Họ lắng nghe, biết nghe lời từ vị tự linh đầu tiên. Ngài luôn là gì? Một người cha, một lãnh tụ vĩ đại nhất của vũ trụ. Đó là gì ạ? Cái sự kỳ diệu mà các tôi trưởng thành sẽ làm được nếu họ trải nghiệm đầy đủ bốn hình tượng đạo, trải nghiệm ép hết độc tố, kích hoạt thiện tố, thì mới trưởng thành được. Và những cái giá trị bốn hình tượng đạo mà ngài thấy được như vậy, nhưng ngài phải tạo nó ra để cho các tôi linh phải trải nghiệm, trải nghiệm, phải sống đó, sống trong bốn hình tượng đạo. Thế nên ai đó mà không thích cái việc lập gia đình, kết hôn đấy, đấy là việc của mọi người thôi, mọi người không thích. Còn sự thật thì vẫn phải luân hồi dài để mà hoàn thiện thôi. Không có ngoại lệ nhá, không có ngoại lệ nào cả. Không có bất kỳ một cái ngoại lệ nào là em được phép không kết hôn, không có đâu. Hay là gì, cho em xin phép không kết hôn. Không kết hôn, việc của mọi người, kiếp sau tiếp tục một luân hồi, khổ lắm.
Không có bạn mà ấy em còn còn bận bao việc gia đình cho em nghề, lỡ hẹn kiếp nào đó em đi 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 học hay chân lý với em giác ngộ, không sao, em lỡ hẹn luôn mà hô đen luôn. Bốn hình tướng đạo, đầu đội trời chân đạp đất, gánh vác trên vai bốn hình tướng đạo mà. Một ngày 24 giờ, tại sao không sắp xếp được thời gian để mà hoàn thiện cả bốn hình tướng? Không có ngoại lệ nào cả. Để trưởng thành thì phải làm được điều đó mà. Cũng như mọi người muốn vậy, muốn cơ thể thật thật cường tráng đúng không ạ, thì phải đến phòng gym. Mà muốn phát triển nhóm cơ nào thì phải có những cái động tác, có những cái bài tập dành cho nhóm cơ đó. Ai đó muốn muốn thì muốn phát triển nhóm cơ, cơ chân cơ đùi thì phải có những bài tập về chân đùi. Muốn phát triển về cơ hông thì phải có bài tập về hông. Cơ bụng sáu múi thì phải có bài tập về cơ bụng. Cơ bụng muốn sáu múi không chịu tập, cứ uống bia nhiều thì chỉ có một múi tròn to thôi. Muốn cơ vai thì phải tập bài vai. Đó, lấy cái đó đã là biết để có cái tư duy rồi. Khi mình tập ở nhóm nào, nhóm cơ nào thì nó sinh nhiệt mà, sinh nhiệt, động, vận động sinh nhiệt và dinh dưỡng được đưa vào việc ăn uống nữa, thì nhóm cơ đó nó sẽ xảy ra cái quá trình phân tách nhân đôi của tế bào rất rất nhanh. Linh hồn cũng thế. Muốn phát triển trí tuệ ở ở nhóm hạt nào thì phải trải nghiệm kịch bản trong các hình tượng đó thì mới phát triển được. Đó, một tới trưởng thành, đạt đến được sự viên mãn là gì ạ? Là phải phát triển được đầy đủ bốn nhóm hạt, nó mang bốn cái nhóm giá trị chức năng của hạt. Đó, thì để mọi người có một cái nhìn thông qua bài này, mọi người có một cái nhìn đi sâu hơn vào bốn hình tượng đạo. Đó, đi sâu hơn vào bốn hình tượng đạo. Còn các buổi tới thì trường sẽ giúp mọi người từng bước loại bỏ những độc tố, nhận thức và loại bỏ độc tố trong từng kịch bản đó của bốn hình tượng đạo. Cái chương trình của lớp học này nó sẽ khác với cái lớp nghiên cứu năm 2002, 22 năm 22, và nó cũng sẽ khác so với cái sự bố trí sắp xếp trong bộ ba cuốn sách Nanas Nananda. Đó, còn do đó là gì ạ? Để giúp mọi người nhanh đạt được những cái thành tựu trong việc chữa lành thân tâm trí, phát triển trí tuệ và giác ngộ, thì trường sẽ phải có những cái cách đi nó khác, hướng đi của các bài giảng nó phải khác. Đó, để mọi người à, thấy được là gì ạ, có sự khác biệt. Đó, còn có trường cố gắng phân tích trong vòng khoảng 10 phút nữa để mọi người thông qua cái đại hội tập kết nhân loại, mọi người đã thấy được cái gì ạ, cái sắp xếp của ngài bốn hình tương đạo trong đó rồi. Do đó là gì ạ, trong cái quá trình tiến trình phát triển của xã hội thì bốn hình tương đạo nó được viên mãn hơn thông qua cái quá trình phát triển, phức tạp hơn, đầy đủ các kịch bản hơn. Còn khi mà thông qua các đại hội tập kết nhân loại, tại mỗi điểm đại hội đó mọi người sẽ thấy được bốn hình tương đạo. Mặc dù là gì ạ, là ngài đã nói ở trong cái đại hội thống nhất con đường tu hành rồi, nhưng mà ở đại hội tập kết nhân loại ngài đã cho thấy được cái điều đó. Đó là gì? Là mỗi điểm tập kết có ít nhất từ 4 hộ gia đình và rất nhiều muông thú tụ tập lại trên một lãnh thổ nhất định, là nó ven biển, ven sông, ven núi, ven rừng, đồng bằng. Đó, mỗi một gia đình thì có người cha người mẹ, hai đứa con trai và gái, ít nhất 4 hộ gia đình, và ngài ở giữa ra mệnh lệnh, chỉ dạy. Đó, mọi người nhớ cái hình ảnh đó, muông thú lũ lượt đến để nghe lời ngài chỉ dạy. Thì thông qua cái hình ảnh tập kết đó, nó đã thấy cho mọi người thấy được bốn hình tướng đạo. Đó là gì? Đó là gì? Về đạo lễ. Về đạo lễ thì chúng ta đã thấy được gì ạ? Mỗi một gia đình
là một mối quan hệ của đạo đạo lễ rồi. Người cha người mẹ, hai vợ chồng, một người chồng một người vợ, chứ không có hai vợ một chồng hay là gì, hai chồng một vợ, không có cái đó. Hay là gì, hai người nữ hoặc hai người nam để tạo thành cặp vợ chồng, không có, mà phải là khác giới tính. Rồi cha mẹ với hai đứa con, nó biểu hiện cho hình tướng đạo lễ rồi. Và ngài đã nói gì trong điều răn của ngài, ngài nói là gì? Ta giao sứ mệnh cho các ngươi phải gả con cái cho nhau để xây dựng nhân loại, để chúng gì ạ, chúng sinh con đẻ cái xây dựng nhân loại. Đó, hình ảnh và lời nói của ngài cho thấy hình tướng đạo lễ rồi. Cha mẹ phải nuôi dạy con cái và gả chúng khi chúng lớn, và chúng phải tiếp tục nhiệm vụ. Đó, đó là một gia đình, một nhiệm vụ trong đó của các con, của gì, của cha mẹ rồi. Và cái hình ảnh đó cho thấy là gì, hai đứa con tương tác với nhau này, hai đứa con tương tác với cha mẹ tương tác với con cái, và cha mẹ tương tác với nhau. Đó là hình tướng đạo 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 lễ rồi. Hình tướng đạo xã hội thì giữa các hộ gia đình với nhau, nó cho thấy sự tương tác giữa các hộ gia đình bởi một cộng đồng, bởi gì ạ, sứ mệnh mà ngài giao là gả con cái cho nhau để xây dựng nhân loại, nó cũng cả là xã hội. Bởi gì ạ, câu nói ngài nói là gì, ta giao sứ mệnh cho các ngươi thuần hóa muôn thú để chúng cũng trở thành người tu hành. Như vậy hình tướng đạo xã hội nó bao gồm cả giữa các con người trong một gia đình đối xử với nhau, cùng nhau sinh sống tồn tại trong một cái lãnh thổ đó, tương tác với muôn thú. Và sau đó là gì ạ, là quá trình phát triển lao động sản xuất để phức tạp hóa và để phát triển thêm các hình thái trong cuộc sống lao động sản xuất. Đó, hình thái đạo mà thầy trò nó đã xuất hiện ngay từ cái câu nói của ngài rồi. Mỗi câu nói của ngài là lời dạy dỗ, mỗi câu nói của ngài là lời dạy dỗ của người thầy cũng như là của người đứng đầu. Và gì ạ, cái việc ngài giao sứ mệnh cho à, các cặp cha mẹ để dạy dỗ con cái và gả con cái, đó là thầy trò thôi. Xong rồi cha mẹ dạy dỗ con cái để học, để hiểu thế giới quan cuộc sống, đó là gì ạ, dạy dỗ, đó là tri thức, dạy dỗ tri thức. Và sau này là gì, con người giúp nhau hiểu biết, giúp nhau lao động sản xuất, đấy là cũng là truyền dạy cho nhau, là hình tướng đạo thầy trò. Hình tướng đạo quốc gia là gì, tổng thể mỗi một điểm tập kết là một quốc gia, nó biểu tượng như một quốc gia, một dân tộc, một bộ tộc về sau. Đó là có người đứng đầu, thì ngài đại diện cho người đứng đầu chỉ dạy dỗ, tất cả phải tuân theo, làm theo để tìm được cái sự phát triển bền vững nhất. Đó, lãnh thổ quốc gia gồm có người đứng đầu, thì sau khi ngài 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 tạo ra cái điểm tập kết đó thì những hộ gia đình đó sẽ phải bầu người đứng đầu, bầu người đứng đầu, và tất cả sẽ phải tuân theo sự dẫn dắt chỉ bảo của người đứng đầu để giúp nhau có những cái lợi ích chung cho cả một cái cộng đồng người dân đó. Đó thì muôn thú trong lãnh thổ đó chứa đựng những con người đó, những muôn thú, và chúng tuân theo những cái quy tắc sống để giúp phát triển bền vững. Như vậy đó là cái sơ khai của hình tướng đạo quốc gia, của hình tướng đạo thầy trò, của hình tướng đạo xã hội, của hình tướng đạo gia đình. Và khi trải qua 22.000 năm qua thì nó đã phát triển vượt bậc, nhưng nó vẫn gắn chặt, không xê dịch với 4 lời gian dạy của ngài, và nó vẫn nằm trong cái điều đó. Và để đạt được cái sự giác ngộ thì phải tuân thủ 4 lời gian dạy của ngài, phải tuân thủ 4 lời gian dạy của ngài thì mới gì ạ, mới giúp cho tất cả các tự linh trưởng thành, còn nếu không là sẽ không đạt được. Hình tướng đạo gia đình nó phát triển trải qua các thế hệ, và nó càng ngày càng lớn mạnh thông qua gì ạ, dòng họ dòng tộc.
Đó, hình tướng đạo xã hội nó phát triển bởi gì? Bởi sự phát triển của nhiều ngành nghề, lĩnh vực đời sống xã hội phong phú phức tạp. Hình tướng đạo thầy trò nó phát triển vượt bậc, hình thành các các nền giáo dục, hình thành các tôn giáo, đó phát triển rất vượt bậc. Hình tướng đạo quốc gia nó phát triển vượt bậc vì sao? Từ bộ tộc bộ lạc thành cái sự liên minh của các bộ tộc bộ lạc giữa các lãnh thổ để tạo thành một quốc gia nó lớn mạnh. Nhưng bản chất nó gì ạ? Nó vẫn là bốn hình tướng đạo. Đó vẫn là bốn hình tướng đạo. Thì điều đó để mọi người thấy đi ạ. Khi ngài đã nói với tất cả các tướng linh ở cái đại hội thống nhất con đường tu hành là phải sống cho bốn hình tướng đạo, và nó được thể hiện hóa luôn là ở gì, ở các đại hội tập kết. Từ những cái câu nói của ngài cho đến hình ảnh đó nó đã có rồi, nó đã thể hiện rồi. Đó, do vậy là thì à, chúc bà con cô bác nhà mình là gì, để thấy được cái giá trị bốn hình tướng đạo và cố gắng quyết tâm hoàn thành đầy đủ bốn hình tướng đạo, từng bước loại bỏ độc tố, kích hoạt thiện tố. Đó, để mọi người từng buổi buổi tiếp theo là sẽ đi vào từng cái kịch bản để mình nhận biết được ba điều bí mật, một trong ba điều bí mật đó, hai trong ba điều bí mật, và chúng ta sẽ từng bước loại bỏ độc tố nhanh chóng nhất có thể, giúp cân bằng nhanh, giúp khỏi bệnh nhanh, giúp đạt đến được cái trí tuệ giác ngộ nhanh nhất, và không quên cái việc học đi đôi với thực hành. Đó, như vậy là ờ, buổi học hôm nay sẽ phải kết thúc ở đây. Đó. Thực sự là trường cũng chưa biết là đặt tên được cái tiêu đề buổi học này là cái gì, vì lúc bắt đầu thì trường cũng chưa biết triển khai cái nội dung gì, nhưng cuối cùng vẫn thành công. Và trường sẽ triển khai cho đăng cái video, biên tập xong và đăng lại video lên kênh YouTube, mọi người cố gắng xem đi xem lại để nạp thông tin và cho cái quá trình là chữa lành nó hiệu quả. Vâng, trường xin chào và tạm biệt cô bác anh chị mọi người. Chúc cả nhà mình có một buổi tối với những giấc ngủ tuyệt vời.